Vương Kim Bảo. Đầu đau quá. Đây là đâu? Chẳng phải mình chết rồi sao? Mình thế mà lại xuyên không rồi. Vương Kim Bảo, ông cứ nhất định bắt Tam Ngưu đi hứng máu lợn, giờ thì hay rồi đó, cả chậu máu dội thẳng lên đầu, thế là ngất xỉu luôn. Thằng bé mà có mệnh hệ gì, tôi sẽ liều mạng với ông. Thằng lớn thẳng 2 lúc 6 tuổi đã biết đè chân lợn rồi. Nó đến chậu máu cũng không hứng nổi, thật là mất mặt, chẳng giống nòi nhà họ Vương ta chút nào. Nếu không phải lúc mang thai nó ông làm tôi ngã một cú, thì nó có yếu như sên thế này không? Nói bậy. Giọng nói này, thân hình này, đây là xuyên không vào hang gấu đen rồi à? Cứ cái tiếp là sập nhà mất. Cha mẹ đừng cãi nhau nữa. Con không sao rồi. Ôi, con trai của mẹ, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Ngủ lâu như vậy chắc là đói rồi, ăn cơm thôi, chúng ta đi ăn cơm ngay đây. Trời đất ơi. Lực tay này, một tay kẹp mình như kẹp một con búp bê vải vậy. Tam đệ tỉnh rồi à? Anh ba, anh có muốn ăn không? Một tay quật ngã lợn rừng, 4 tuổi nhấc tảng đá lớn, tay không bê cối xay. Trong cái nhà này, chỉ có mình là người bình thường thôi sao? Ăn cơm thôi. Quả nhiên là mình vào hang gấu đen thật rồi. Nhà nó ơi! Tam Lăng tay chân mảnh khảnh thế này giết lợn hay làm ruộng đều không xong. Tôi đang tính hay là cho nó lên trấn học chữ đi. Sau này làm kế toán cũng không lo chết đói. Học chữ? Học chữ? Mơ à, tổ tiên 8 đời nhà ta đều cầm dao mổ lợn, làm gì có số cầm bút. Hoa cử. Đúng rồi. Kiếp trước mình dù gì cũng là sinh viên đại học danh giá. Ở thời đại này đi học là con đường duy nhất. Nhưng mà trong nhà, hình như không muốn cho mình đi học lắm. Cha con có thể học được, con chắc chắn làm được. Ngỗng, ngỗng, ngỗng. Ngửa cổ hát hướng trời. Lông trắng nổi nước biếc. Chân hồng quạt sóng xanh. Đây là thơ. Con trai tôi biết làm thơ rồi. Cái này, Tam, Lang, con học mấy câu về này ở đâu thế? Con nằm mơ thấy lúc đang ngủ đấy ạ. Con chỉ cần nghe một lần là nhớ ngay. Cha trí nhớ của con tốt lắm. Con chắc chắn có thể đi học được. Đúng vậy, con trai tôi đúng là văn khúc tinh hạ phàm. Nhà nó ơi, nghe thấy chưa? Nhất định phải cho Tam Lang đi học. Anh ba giỏi quá, sắp được đi học rồi. Không phải là phận làm dâu như con Nhẫn Tâm đâu. Nhưng một năm học vỡ lòng trên trấn tiền học phí đã mất 2 lượng bạc, rồi bút mực giấy nghiên cũng tốn kém lắm, nhà mình lấy gì mà nuôi nổi. Vợ thằng cả nói đúng đây. Bây giờ trong nhà không có tiền dư, hay là chuyện này cứ từ từ tính sau. Cũng phải. Thời đại này đi học tốn kém quá nhiều. Xem ra việc học này của mình không thành rồi. Mẹ nó này, từ ngày mai tôi sẽ dẫn thằng cả thằng hai sang làng bên nhận mổ thêm vài con lợn, rồi đi cầu xin trưởng làng cho vay một ít chắc, cũng đủ tiền học phí thôi. Tôi cũng còn mấy món đồ linh tinh để xem có mang đi đổi lấy chút tiền phụ giúp được không. Chỉ là chúng ta thiên vị Tam Lang như thế, không biết Thúy Hoa có ý kiến gì không? Ai cơ?
Thúy Hoa đúng là khẩu xà tâm Phật. Đây là số tiền riêng mà nó đã dành dụm hơn 1 năm trời. Vậy mà cũng đành lòng đưa hết cho Tam Lang đi học. Cả nhà đang chắt bóp từng đồng để nuôi mình ăn học. Ngay cả chị dâu cả ngày, thường hay cảm giảm nhất, cũng lấy hết số tiền riêng giấu kỹ ra. Một gia đình như thế này, mình nhất định sẽ không để họ thất vọng. Mình nhất định phải đỗ đạt khoa cử. Tam Lang hổ nữ. Hai đứa lại đây, nhặt cỏ cho lợn đi, nhặt hết lá khô ra. Rồi vớt đi. Vâng. Đây là bồ công anh, má để. Thứ này dù ở thời đại nào cũng đều là tiền cả. Mẹ, chị dâu, không cần đi vay tiền nữa đâu. Tiền học phí của con có cách rồi. Tam Lang, con lại nói sảng rồi, lấy đâu ra tiền chứ? Đây chẳng phải là cỏ cho lợn sao? Mẹ, lần trước con bị nhiệt miệng, nổi mụn nước lớn đại phu trong trấn bốc thuốc cho con. Chính là cái này, nó gọi là bồ công anh phơi khô, rồi tiệm thuốc sẽ thu mua. Mẹ sau này bảo chị dâu hái cái này nhiều một chút phơi khô trong sân, rồi sau đó bảo anh hai mang ra tiệm thuốc hỏi thử. Được, mẹ tin con. Đúng là cái đầu của sao. Văn khúc để mẹ trải chiếu ra phơi ngay. Đến đây làm gì? Có chỗ nào không khỏe sao? Đại phu, chúng con đến. Thưa đại phu, chúng con không phải đến khám bệnh, mà là đến bán thảo dược. Bồ công anh Mã Đề, Đã loại bỏ rễ thừa phơi rất khô, hình thức nguyên vẹn, còn có cả thục đại hoàng nữa. đều rất tốt. Thưa đại phu, vậy ông có thu mua không? Có chứ, tiểu lục tử mau lên cân. Tổng cộng 700 văn. 7 tiền bạc đây. Cầm lấy cho kỹ. Đổi được tiền thật này. Tam Ngưu, em giỏi thật đấy. Thưa đại phu, sau này chúng con sẽ mang đến cho ông nhiều hơn có được không ạ? Tất nhiên rồi, bồ công anh và Mã Đề này, có bao nhiêu ta thu bấy nhiêu. Dạ vâng ạ, anh hai chúng ta đi thôi. Cha mẹ ơi, đúng 7 tiền bạc luôn. Đống cỏ dại mà Tam Lang nhặt thực sự bán được khối tiền rồi. Là bạc thật đấy. Đúng là bạc thật rồi. Đầu óc chú ba đúng là nhanh nhảy. Anh ba giỏi quá. Con trai út của ta ơi. Con đúng là đã tìm ra một con đường sống cho nhà ta rồi. Tốt lắm. Nghe cho kỹ đây. Từ ngày mai, vợ thằng cả dẫn đầu Cả nhà lên núi hái thảo dược. Tiền bán thảo dược. đều để dành làm học phí cho Tam Lang. Tam Lang đi học phải mang về cho nhà họ Vương ta một cái chức quan đấy nhé. Nghe lời cha. Đầu óc của chú ba không đi học thì phí quá. Ngày mai chị dâu sẽ đi ngay, sẽ hái sạch cả ngọn núi phía sau để nuôi chú ăn học. Tuyệt quá, tuyệt quá. Một đồng, 2 đồng, 980 đồng, 990 đồng. Một lượng 999 đồng. Hết rồi. Ôi hết rồi. Còn thiếu 10 đồng nữa mới đủ 2 lượng bạc tiền học phí. Không sao đâu, chúng ta để dành thêm chút nữa là được. Cha đợi chút. Đây là tiền nhà mẹ đẻ cho con làm vốn liếng. Mấy đồng cuối cùng này đưa cả vào đây. Tam đệ vốn thông minh, đi học càng sớm càng tốt. Được, đủ rồi. 2 lượng bạc không thiếu 1 đồng. Nhà họ Vương chúng ta ngày mai sẽ có người đi học. Tam ca có thể đi học rồi. 2 lượng bạc ở kiếp trước,
có lẽ chỉ là tiền một bữa ăn. Nhưng bây giờ lại là cả nhà dùng máu và mồ hôi chắt chiu từng chút một mà có. Mình nhất định không được phụ lòng họ. Lục lễ bái sư đủ rồi. Lão nhị nghiền mực mài xong chưa? Xong rồi cha. Phẳng lì luôn giữ được nước. Tam lang mẹ khâu túi sách cho con này để đựng sách. Tam để. Đại ca dùng tre vót cho để hộp bút để cứ dùng tạm đi. Đá xanh nhặt ngoài bãi sông đã mài phẳng cho để dùng làm nghiên mực. Chỉ cần chấm bút vào nước là viết được. Tam ca ăn quả cho thông minh. Cảm ơn hổ nữ. Dù những món văn phòng tứ bảo này đều là tự tay làm, nhưng còn tốt hơn cả đồ mua bằng bạc. Cha mẹ đại ca đại tẩu, nhị ca hổ nữ, tấm lòng của mọi người đối với con sẽ ghi nhớ. Con nhất định sẽ thi đỗ công danh mang về. Mau đứng lên đi, đừng để bẩn quần áo mới. Đi thôi, lên trấn nào. Thầy Triệu Tam Ngưu nhà tôi đến bái sư khai mông. Con trai đồ tể mà cũng muốn khai mông sao, cũng không phải là không thể. Nhưng quy định ở chỗ ta, tuy không màng xuất thân, nhưng phải có chút linh tính. Ta phải kiểm tra một chút. Con chưa từng cầm bút bao giờ, hãy viết theo cái này xem. Nếu tay run như cầy sấy, thì con hãy về nhà mổ lợn đi. Kiếp trước mình cũng coi như đã luyện thư pháp hơn 10 năm rồi. Ký ức cơ bắp vẫn còn đó, việc viết chữ chắc là không có vấn đề gì đâu. Tam lang, con lại biết viết chữ sao? Trước đây con từng học cách cầm bút rồi ạ. Thưa thầy, học trò chưa từng học cách cầm bút. Nhưng vừa rồi thấy thầy cầm bút đưa cổ tay, nên học trò mới bắt chước theo thôi ạ. Rất tốt. Lần đầu cầm bút mà cổ tay đã vững vàng như vậy. Xem ra con bẩm sinh đã là một nhân tài cầm bút rồi. Bác Phúc bưng nước lên. Mời ân sư dùng trà. Đã vào môn hạ của ta, trước hết phải trọng quy củ. Cái tên Tam Ngưu này mang nặng mùi trợ búa quá. Ta ban cho con một cái tên, sau này hãy gọi là Minh Viễn. Vương Minh Viễn. Cái tên này cũng không tệ. Đệ tử Vương Minh Viễn, tạ ơn ân sư ban tên. Hôm nay có bạn học mới nhập học Minh Viễn, con hãy tự giới thiệu bản thân đi. Thưa các bạn học, mình tên là Vương Minh Viễn, lần đầu tới đây, mong mọi người chỉ bảo thêm. Cậu nói dối. Tớ biết cậu. Cậu căn bản không phải tên Vương Minh Viễn. Cậu tên là Vương Tam Ngưu, nhà cậu là quân mổ lợn. Hóa ra là con trai của một tên đồ tể à? Người đầy mùi hôi của lợn mà cũng đòi ngồi học cùng chúng ta sao? Cha tôi đúng là thợ mổ lợn dựa vào bán thịt kiếm tiền nộp học phí. Minh Viễn là tên phu tử vừa ban cho có vấn đề gì sao? Mấy kẻ mổ lợn đều là lũ mù chữ. Một kẻ ngay cả chữ cũng không biết như ngươi, dù phu tử có đổi tên cho ngươi thì cũng chẳng đọc hiểu nổi sách thánh hiền. Trần Bảo, Thái tổ triều ta cũng từng chăn bò làm ruộng. Ngươi học sách nửa năm rồi mà ngay cả tôn sư trọng đạo cũng quên sạch. Nếu ngươi đã thấy cậu ấy không đọc hiểu được thì ta sẽ kiểm tra ngươi trước. Đọc thuộc 10 câu đầu của Tam Tự Kinh. Nhân, chi sơ, tính bản thiện, tính tương cận, Tính tương cận. tập tương viễn. Cậu, lâu như vậy rồi mà 10 câu đầu cũng không thuộc. Minh Viễn, con đọc theo ta một lần. Vâng, thưa phu tử. Nhân chi sơ, tính bản thiện, tính tương cận, tập tương viễn. Nhân chi sơ, tính bản thiện, tính tương cận, tập tương viễn. Cậu bất giáo, tính nãi thiên. Giáo chi đạo, quý dĩ chuyên.
Cầu Bất Giáo, tính nãi thiên giáo chi đạo, quý dĩ chuyên. Tích Mạnh Mẫu, Trạch Lân Sử. Từ Bất Học, đoạn kỳ chữ. Tích Mạnh Mẫu, Trạch Lân Sử Tử Bất Học, đoạn kỳ chữ. Minh Viễn, đọc lại một lần nữa. Nhân chi sơ, tính bản thiện tính tương cận, tập tương viễn. Tử Bất Học, đoạn kỳ chữ. Trần Bảo, ngươi còn gì để nói nữa không ra sân đứng đó cho ta chép phạt 50 lần. Đúng là ở đâu cũng có mấy đứa nhóc nghịch ngợm. Nhưng mà so với mình thì đứa nhóc này vẫn còn non lắm. Tam Lang, hôm nay thầy dạy gì thế? Dạy viết chữ ạ. Bút mực giấy nhiên tiêu tốn nhanh quá. Thảo dược cũng ngày càng khó tìm người trong nhà lại ăn nhiều. Chỉ dựa vào bấy nhiêu thì không trụ nổi. Chi phí thi cử sau này phải tìm một kế sinh nhai mới được. Chà, sao mấy bộ lòng lợn này không đem bán? Thứ này hôi tanh lắm, thường chẳng ai thèm mua, hôm nay không ai lấy cả nên định mang đi cho chó ăn, có khi đến chó còn chẳng thèm ăn. Cha đừng cho chó ăn. Chó không ăn thì con ăn. Có điều, cha phải giúp con ra tiệm thuốc bốc ít hương liệu về đã. Trưởng quỹ, bốc thuốc. Tổng cộng 500 văn. Cái gì 500 văn? Tận 500 văn cơ à? Số tiền này mua được hơn nửa con lợn rồi đấy. Nếu mà không làm ra được cái vị như Tam Lang nói thì tôi cứ coi như là uống thuốc bổ thôi. Có lấy nữa không? Lấy chứ. Con trai tôi là sao, văn khúc hạ phàm chắc chắn sẽ không sai đâu. Tam Lang, Mua gia vị về rồi đây. Chắc. Bọc gia vị vào vải rồi cho vào nồi. Chị dâu thêm nước vào. Cho lòng lợn vào rồi đun lửa lớn. thơm quá. Cha xem cái món lòng luộc này sao lại không hôi nhỉ? Ta làm sao mà biết được. Mùi vị này của Tam Lang còn thơm hơn cả mùi bay ra từ tửu lầu trên trấn nữa. Chị dâu nếm thử xem. Ngon quá, hoàn toàn không có mùi hôi tanh. Không có một chút nào luôn. Anh ba, em cũng muốn ăn thịt. Ai cũng có phần cha. Cha thái chỗ thịt kho này ra đi cho mọi người ăn thử. Được rồi, mọi người đợi chút nhé. Anh ba, ngon quá, ngon quá. Thịt ngon quá đi mất. Tam Lang, ngon quá. Không ngờ là lòng lợn cũng có thể ngon đến thế này. Vậy cha thấy món này có bán lấy tiền được không? Chắc chắn là được. Trên trấn chẳng có. Thịt nhà nào ngon thế này đâu. Ngày mai trời chưa sáng chúng ta sẽ dọn hàng. Cả nhà, cùng đi.
Lão Vương, hôm nay đổi nghề rồi à? Đang đẩy món hàng quý giá gì thế? Chà, mùi gì thế này? Thơm đến lạ lùng đồ Tể Vương. Cái này bán thế nào? Đại tràng 20 văn một cân, gan lợn, tim lợn, phổi lợn. Mấy món nội tạng này 15 văn một cân, thịt đầu heo kho 20 văn một cân, bánh kẹp thịt 10 văn một cái, bánh kẹp thịt dưới thêm nước dùng nóng. Nội tạng heo mà 20 văn, thịt heo mới có 10 văn. Ngươi cướp tiền đấy à? Thúc đợi đã. Ăn thử một miếng miễn phí đi. Không ngon không lấy tiền. Ngon thật đấy. Không ngờ nội tạng lại ngon đến thế. Lão Vương, cắt cho tôi nửa cân. Không, cắt hẳn 1 cân đi. Xem ra chiêu trò ăn thử miễn phí này ở thời cổ đại cũng hiệu quả phết. Công thức thịt kho này thành công rồi. Ha ha ha, bán sạch sành xanh rồi. Số tiền này còn nhiều hơn bán 2 con lợn. Cha, mai mình phải lấy thêm nhiều nội tạng nữa. Cha chị dâu, đến giờ rồi để đi học đây. Đi đi, học hành cho tốt đấy. Hi hi hi. Ai chà, thọ tử. Mùi gì thế này? Mùi hôi của lợn nồng nặc quá. Vương Tam Ngưu, lúc nãy ta thấy người nhà ngươi đang bán nội tạng lợn ở đầu phố. Cái loại đồ rẻ rúng đó mà các ngươi cũng nuốt trôi được. Đúng là làm mất mặt giới sĩ tử chúng ta. Tự dùng đôi tay kiếm tiền đóng học phí. Không trộm không cướp, chẳng có gì mất mặt. Có những kẻ đọc sách bao lâu nay đến 10 câu đầu của Tam Tự Kinh còn không thuộc nổi. Đó mới là nhục nhã. Ngươi. Trần bảo trước cổng thư viện ngươi định động thủ gì đấy. Trương Văn Nhã, ngươi bớt lo chuyện bao đồng đi. Nhà hắn bán nội tạng lợn người đầy mùi hôi của lợn. Ngươi đang cầm thứ bẩn thỉu gì trên tay vậy? Thứ bẩn thỉu sao? Đây gọi là bánh bao kẹp thịt kho. Đây là ta đã sai người xếp hàng ở đầu phố sáng sớm nay mãi mới mua được đấy. Thơm lắm luôn ấy. Trương Văn Nhã, ngươi mà lại đi ăn nội tạng lợn sao? Ngươi điên rồi. Ngươi mới điên ấy. Ngươi căn bản không biết thế nào là ngon. Còn nói nhảm nữa là ta sẽ bảo gia nhân của Trấn Viễn tiêu cục ném ngươi xuống sông đấy. Các ngươi cứ đợi đấy cho ta. Đồ hèn nhát, hì hì. Vương Minh Viễn sạp bán thịt kho ở đầu phố đó là của nhà huynh sao? Là của nhà ta. Ngon quá đi mất. Còn ngon hơn cả đầu bếp ở tiểu lầu làm nữa. Ngày mai huynh có thể mang cho ta một cái bánh bao kẹp thịt kho đến học đường không? Ta sẽ trả tiền cho huynh. Được, mai ta sẽ mang cho muội. Tốt, vậy sau này ta sẽ bảo kê cho huynh. Để bút tàng phong ngang bằng dọc thẳng Minh Viễn, chữ viết này của con còn vững vàng hơn nhiều lão đồng sinh khác. Dùng nước viết chữ cũng là một cách tiết kiệm tiền hay. Đa tạ phu tử dạy bảo. Minh Viễn, miếng bánh quế hoa của tụ phương trai này cho huynh này. Cảm ơn, không cần đâu. Ăn đi, mà ta ăn bánh bao kẹp thịt kho nhà huynh xong là chẳng còn muốn ăn cái này nữa. Ta suy đi tính lại rồi ngày mai huynh phải mang cho ta 2 cái bánh bao kẹp thịt kho mới được. Không vấn đề gì, muội muốn bao nhiêu ta mang bấy nhiêu. Nhưng ta muốn hỏi muội một chút. Muội có biết tiệm thuốc nào trong trấn thu mua dược liệu với giá công đạo nhất không? Cái này thì huynh hỏi đúng người rồi đấy. Đoàn thương buôn nhà ta ngày nào cũng đi khắp phố phường. Chuyện này cứ để ta lo. Không ngờ đại tiểu thư của Trấn Viễn tiêu cục này lại là một tâm hồn ăn uống. Cũng khá đáng yêu. Người cũng rất trượng nghĩa. Đúng là một người đáng để kết giao. Cảm ơn quý khách mai lại đến nhé.
Hai vị quan sai, ông chủ Túy Tiên Lầu, chúng tôi muốn có được công thức thịt kho của hắn. Nhờ hai anh đến dằn mặt hắn một chút, sau khi xong, việc sẽ không thiếu tiền trà nước cho hai vị đâu. Hoàng sử Lưu yên tâm một tên đồ tể thì làm được trò trống gì chứ? Quan sai, các anh định làm gì vậy? Làm gì à, nha môn chúng ta vừa nhận được tin báo. Nói, có người ăn lòng, lợn nhà ngươi xong bị nôn mửa tiêu, chảy suýt chút nữa là mất mạng. Rồi Vương Kim bảo ngươi đi theo chúng ta một chuyến. Xem ai dám động vào cha tôi. Cứ xô xược các người dám chống đối quan sai, muốn làm loạn hả? Hai vị quan sai bớt dần, đều là hàng xóm láng giềng. Cả có gì, từ từ nói. Vương lão đệ, ngươi ngay, không nói lời gian. Túy Tiên Lầu, chúng tôi bỏ ra 50 lượng bạc mua công thức thịt kho này của ông, đồng thời giúp ông giải quyết êm xuôi chuyện này. Nhưng sau này, nhà ông không được bán thịt kho nữa thế nào? 50 lượng mua công thức các người làm vậy là muốn triệt đường sống của cả nhà tôi sao? Không bán. Không bán. Túy Tiên Lầu, ta ở nha môn, vẫn có chút mặt mũi, vốn dĩ có thể bảo đảm cho ông bình an vô sự. Nhưng nếu ông không bán, thì chỉ có nước vào đó mà ngồi tù thôi. Người. Hai vị quan sai, cứ theo phép công mà làm. Nhị Ngưu động thủ là cả nhà đều rơi đầu đấy, các con về nhà trước đi, con đi tìm Tam Lang ở trường tư thục. Đại ca, có chuyện gì vậy? Cha bị quan sai bắt đi rồi, người của Túy Tiên Lầu ép chúng ta phải giao công thức thịt kho. Túy Tiên Lầu quan sai. Đây rõ ràng là quan thương cấu kết để cướp trắng trợn. Đối đầu trực diện chắc chắn không ổn, mình phải mượn thế thôi. Văn Nhã, cha tôi bị Túy Tiên Lầu cấu kết với quan sai bắt đi rồi. Trấn Viễn tiêu cục nhà bạn quen biết rộng ở trong trấn, có thể nhờ gia đình bạn giúp đỡ một chút không? Thật quá quát vậy, chẳng phải ngày mai mình không có bánh kẹp thịt kho để ăn sao? Đi, theo mình về tiêu cục, mình đi tìm bà nội. Trong xã hội phong kiến này, nhà mình hiện giờ đến một chỗ dựa cũng không có đợi cứu được cha ra. Mình nhất định phải liều mạng thi lấy công danh. Nếu không thì không chỉ chẳng giữ được công thức, mà sau này đến cái mạng cũng khó giữ. Bà nội, cha, mau cứu người với cha của Minh Viễn, bị nha dịch bắt đi rồi. Con nhá, thật vô phép lôi kéo một nam nhân lạ mặt, rồi la hét om sòm còn ra thể thống gì nữa. Bà nội, người của Túy Tiên Lầu đã nhắm trúng công thức thịt kho của nhà Minh Viễn rồi cấu kết với nha dịch bắt người. Bà hãy để cha cầm danh thiếp đến nha môn cứu người đi. Văn Nhã đứng cho nghiêm chỉnh. Cậu là con trai thứ ba của Vương Đồ Tể à? Thưa vâng. Học trò Vương Minh Viễn xin bái kiến lão phu nhân, bái kiến Trương lão già. Ông chủ của Túy Tiên Lầu là anh em cột chèo với sư gia ở huyện nha. Trấn Viễn tiêu cục của chúng ta tuy có chỗ đứng ở trong trấn, nhưng tiêu cục làm ăn là chuyện dĩ hòa vi quý để sinh tài. Chúng ta sẽ không xen vào đâu. Cậu đi đi. Thương nhân mưu lợi tránh hại là bản năng. Trương Đức Hải không muốn đắc tội người khác, nhưng bà nội của Trương Văn Nhã dường như mới là người của Trương gia thực sự nắm quyền hiện giờ. Có lẽ có thể tìm cách thuyết phục bà ấy. Lão phu nhân, hành động này của Túy Tiên Lầu không chỉ là triệt đường sống của vương gia ta, mà còn là coi thường luật pháp Đại Ung Trấn Viễn tiêu cục. Nếu có thể trượng nghĩa lên tiếng nói một câu công đạo cho vương gia ta, thì đối với danh tiếng của Trấn Viễn tiêu cục cũng có lợi ích. Vẫn chưa bỏ cuộc sao? Người đâu? Tiễn khách. Khoan đã. Tiểu tử họ Vương kia, cậu cũng thông minh đấy. Biết được trong căn phòng này ai mới là người có tiếng nói. Nhưng đứng sau Túy Tiên Lầu là huyện thừa. Vì cha cậu, một kẻ đồ tể cùng cái danh tiếng hư vô kia, mà đi đắc tội huyện thừa. Vụ làm ăn này Trấn Viễn tiêu cục lỗ vốn rồi. Lão phu nhân, đây không phải là làm ăn mà là ân tình. Nếu hôm nay Trương gia ra tay giúp đỡ Vương Minh Viễn, tôi xin thề nhất định sẽ ghi nhớ ân tình của Trương gia sâu tận trong lòng. Ngày sau ắt sẽ báo đáp hậu hĩnh. Báo đáp hậu hĩnh sao? Cậu lấy cái gì để báo đáp? Lấy lòng lợn nhà cậu sao? Cha. Dựa vào đâu mà cậu bắt ta phải tin cậu? Sự báo đáp của cậu có xứng đáng với rủi ro mà Trấn Viễn tiêu cục phải gánh vác hôm nay không? Bà ấy muốn kiểm tra thực lực của mình.
Thân phận con trai đồ tể chẳng đáng một xu. Nhưng hiện giờ tôi còn có một thân phận là người đèn sách. Lão phu nhân, tôi vào lớp vỡ lòng của Triệu tiên sinh chưa đầy 1 tháng, nhưng đã có thể thuộc lòng Tam Tử Kinh và Thiên Tử Văn Triệu phu tử đã đích thân nhận xét tôi là người thiên tư hơn người. Năm sau tôi sẽ đi thi huyện. Con đường khoa cử như ngàn quân vạn mã, số lượng đồng sinh nhiều như lông tơ. Cậu chỉ vừa mới vỡ lòng trong nhà, lại không có ai nâng đỡ. Chẳng ai nâng bước Chí Thanh Vân. Ta tự đạp tuyết đến đỉnh cao. Hay cho cô ta tự đạp tuyết đến đỉnh cao. Bà già này sống 60 năm, đã nhìn thấu bao người thiếu niên. Có chí khí thế này, ngươi là người đầu tiên. Đức Hải cầm danh thiếp của ta đến huyện nha, tìm Trần sư gia, nói là vương gia, là thế giao của Trương gia. Ta bảo ông ấy thả người ra. Vâng thưa mẫu thân. Tạ lão phu nhân tạ Trương lão gia. Vương Minh Viễn hy vọng sau này ngươi đừng để bà già này chịu lỗ trong vụ làm ăn này. Minh Viễn nhất định không phụ kỳ vọng của lão phu nhân. À, mình à, ông chịu khổ rồi. Dám đánh cha tôi sao? Con đi xử lý bọn Túy Tiên Lầu lũ khốn kiếp đó. Bỏ xuống. Đại ca, huynh xem cha bị đánh thành ra thế nào rồi. Lão nhị, nghe lời đại ca con đi. Lần này là Trương lão phu nhân nhờ vả quan hệ khó khăn lắm mới cứu được cha ra. Giờ con mà đi gây ra án mạng cả nhà mình đều phải chết đấy. Không quyền không thế. Đến cả một bí phương thịt kho cũng khó lòng giữ được. Chỉ có thi đỗ làm quan mới có thể làm người cầm đao, chứ không phải miếng thịt trên thớt. Cho hỏi đây, có phải nhà Vương lão ca không? Họ Lưu kia, ông còn dám đến đây à? Thả tôi xuống, tôi có việc quan trọng, muốn bàn với mọi người. Nhị Ngưu, mau thả người ta xuống. Bái trả. Ông là người của Túy Tiên Lầu. Chính ông là người sai người bắt cha tôi vào trong ngục đúng không? Ôi dào, hiểu lầm thôi, đều là hiểu lầm cả. Tôi thật không biết, Vương tiểu công tử lại có thể diện lớn như vậy. Không chỉ lão phu nhân của Trấn Viễn, Tiêu cục đã đưa danh thiếp, mà ngay cả Triệu phu tử ở Mông Học cũng nhờ vả quan hệ với giáo dụ của huyện học đánh tiếng với huyện nha. Chuyện này là do chúng tôi sơ suất, chúng tôi xin được tạ lỗi. Phu tử cũng giúp mình nói giúp sao? Xem ra lần này người của Túy Tiên Lầu đến là để chịu nhún nhường rồi. Thì đã sao? Ông chủ chúng tôi nói rồi, để biểu thị lòng lỗi Túy Tiên Lầu chúng tôi, sau này mỗi ngày sẽ cộng thêm 10% giá thị trường. Đặt mua 50 cân thịt kho của nhà các người tiền mặt thanh toán, sòng phẳng. Ngoài ra đây là 5 lạng bạc trắng, coi như là ông chủ của chúng tôi bồi thường tiền thuốc men cho ông Vương. Vương tiểu công tử, câu xem thành ý thế này là đủ rồi chứ. Ai thèm mấy đồng tiền bẩn thỉu của các người. Cút ra ngoài. Nhị ca, huynh lùi lại đi. Tam lang, cha con. Lão nhị, nghe lời Tam lang đi. Trương gia và phu tử có thể cứu cha một lần, nhưng không cứu được. Lần thứ hai, trước khi thi đỗ công danh đối đầu trực diện chẳng có lợi gì cho chúng ta cả. Lưu quản sự, tiền này chúng tôi nhận, chuyện làm ăn thịt kho chúng tôi cũng đồng ý. Tốt lắm, Vương tiểu công tử, quả nhiên là người biết thời thế. Vậy tôi sẽ cho người soạn khế ước ngay. Nhưng có 2 điều kiện. Mời nói. Thứ nhất, lập khế ước giấy trắng mực đen ghi rõ là Túy Tiên Lầu thu mua từ Vương gia, chứ không phải Vương gia phụ thuộc vào Túy Tiên Lầu. Thứ hai, mỗi ngày vào giờ, thân các người hãy cử người làm tự đến sân nhà tôi lấy hàng, chúng tôi không giao tận nơi. Được, theo ý cậu. Người đâu, lấy giấy bút. Cha ấn dấu tay đi. Vậy không làm phiền mọi người nữa. Giờ, thân ngày mai, tôi sẽ cử người đến lấy hàng. Tam lang, sao để lại đồng ý với họ cha bị đánh oan rồi sao? Lão nhị Tam lang làm đúng rồi. Dân không đấu với quan không cúi đầu, thì cả nhà mình đều phải vào tù. Cha, mẹ, nhị ca hôm nay họ chịu cúi đầu còn bồi thường bạc cho chúng ta là nhờ có Trấn Viễn Tiêu cục, là nhờ có phu tử ở học đường. Nếu con cứ mãi chỉ là một học trò bình thường, thì cái ân tình của Trương gia và phu tử cũng có ngày dùng hết thôi. Vậy phải làm sao? Cách duy nhất chính là con phải trở thành một người mà kẻ khác không dám đụng vào. Con muốn tham gia khoa cử
Con phải tham gia khoa cử. Con nhất định phải tham gia khoa cử. Thưa thầy, đây là thịt kho mới làm của nhà con biếu thầy thêm món ăn. Hôm qua cha con gặp nạn đa tả, thầy đã nói giúp một tiếng với giáo dụ huyện học. Đứng lên đi. Thế gian đầy rẫy phong ba bão táp chuyện lần này, trò đã ghi nhớ chưa? Các cốt ghi tâm. Trò có dự tính gì? Học trò đã hiểu không có công danh, dẫu có tiền muôn bạc vạn, cũng chỉ là cá nằm trên thớt. Học trò chỉ có con đường khoa cử mới có thể bảo vệ được người nhà. Tốt, nếu trò đã quyết tâm từ hôm nay ngoài bài vở vỡ lòng hàng ngày, mỗi ngày trò phải học thuộc 2 bài phá để viết một bài sách luận. Vâng thưa thầy. Ngoài ra, hôm qua ta xem chữ trò viết nét chuyển bút, vẫn còn non nớt. Bây giờ trò hãy viết lại mấy chữ, ta xem viết 4 chữ, thiên địa huyền hoàng. Vâng thưa thầy. Lực tay đã có nhưng vì quá dùng sức nên nét truyện không được tròn trịa. Quan chấm thi ở trường thi khoa cử không thích những chữ mang sát khí trò, về nhà luyện lại 100 lần. Học trò xin ghi nhớ. Được rồi, trò về đi. Hôm nay Túy Tiên Lầu đã thanh toán hết tiền hàng mấy ngày qua. Mỗi ngày chúng ta lãi dòng hơn 1 lượng bạc, cứ đà này không cần lo tiền học cho Tam Lang nữa. Kiếm được bao nhiêu tiền đi nữa, cũng phải khiêm tốn một chút. Nhị Ngưu lúc đi giao hàng bớt lời lại giao xong, thì về ngay. Biết chưa, con biết rồi thưa cha. Tam Lang về rồi à, mau lại đây ăn cơm canh, vẫn còn nóng lắm. Tam ca ăn thịt đi. Hổ nữ ngoan, muội ăn trước đi. Chà, chân còn đau không? Chỉ là vết thương ngoài da, không sao đâu, con cứ lo học hành cho tốt đi. Tam đệ, hôm nay huynh đi chợ đông xem, rồi có người bán giấy, tuyển loại tốt. Đại ca, không cần mua loại đắt tiền đâu, giấy bản bình thường là được rồi. Sao mà được nhà mình giờ lo được, mà con chính là mầm non đèn sách của nhà mình đồ dùng, không thể thua kém người ta được. Trải qua kiếp nạn lần này, cả nhà không những không bị dọa sợ, mà trái lại còn đoàn kết hơn mình, cũng tuyệt đối không để họ phải thua. Cha, mẹ, đại ca đại tẩu, nhị ca kỳ thi huyện năm sau con nhất định sẽ đỗ án thủ mang về. Tam ca án thủ tốt quá, tốt quá. Ha, tốt lắm, con trai ta có chí khí lắm, ăn cơm, mau ăn cơm đi. Minh Viễn, cậu đã viết liên tục suốt 2 canh giờ, rồi nghỉ ngơi một lát đi. Tháng sau là kỳ huyện thí, rồi mình không có thời gian nghỉ. Khoa cử có gì hay mà thi chứ, hay là thi xong đến tiêu cục của mình làm quản sự đi, mình sẽ bảo cha mình trả lương gấp đôi cho cậu. Cậu không hiểu đâu. Chỉ khi đỗ huyện thí có được công danh đồng sinh mình mới thực sự bước chân vào ngưỡng cửa giai cấp của thế giới này. Thời gian không còn nhiều nữa, mình phải dốc hết sức thôi. Hạng như ngươi mà cũng đòi thi huyện thí sao mới học được vài chữ, định đi làm trò cười cho thiên hạ à? Trần bảo ngươi điên cái gì thế? Ta điên sao? Vương Tam Ngưu, ngươi tưởng nhờ Trương Văn Nhã mời bà nội và phu tử gây áp lực với cha ta, là nhà họ Vương, các ngươi có thể đổi đời sao? Nhà ngươi chỉ là phường mổ lợn mà còn mơ tưởng đỗ đạt làm quan à? Túy Tiên Lầu tuy vì áp lực mà phải giả vờ giảng hòa với chúng ta, nhưng trong lòng chắc chắn không phục. Tên Trần Bảo này là thiếu đông gia của Túy Tiên Lầu, hẳn là muốn kiếm chuyện ở học đường đây. Cha ngươi sẵn lòng bỏ tiền mua thì cha ta sẵn lòng bán, đó gọi là giao dịch. Nhà ngươi có tiền thật đấy, nhưng trên trường thi không nhìn vào bạc, mà nhìn vào bài thi. Một đứa con đồ tể như ngươi mà cũng dám so bài thi với ta sao? Nếu ngươi đã tự tin mình đọc sách nhiều hơn ta vậy, thì kỳ huyện thí tháng sau, cứ nhìn thứ hạng trên bảng vàng là rõ. So thứ hạng sao? Được thôi. Nếu thứ hạng của ngươi thấp hơn ta, thì cút khỏi trường tư thục này, cho ta đồng thời phải dâng công thức thịt kho nhà ngươi bằng cả 2 tay, có dám cược không? Được. Nếu thứ hạng của tôi cao hơn cậu thì sau này, Túy Tiên Lầu 50 cân thịt kho mỗi ngày đích thân thiếu đông ra, cậu đúng giờ. Thân mỗi ngày phải tự mình đẩy xe độc luân đến sân nhà họ Vương tôi để lấy hạng. Vậy, ngươi muốn hạng người như ta? Thiếu đông gia của Túy Tiên Lầu mà phải đi đẩy xe nội tạng lợn sao? Không dám thì ngậm miệng lại. Được, ai bảo ta không dám? Ta đồng ý với người. Ta không tin hạng con trai phường mổ lợn như ngươi mà cũng đỗ đạt được. Ồn ào cái gì thế, tất cả ngồi xuống.
Chỉ trong hơn một tháng ngắn ngủi mà nét chữ đã thấp thoáng có sự cứng cáp. Đứa trẻ này không chỉ có trí nhớ siêu phàm mà sự tập trung lại càng đáng sợ. Xem ra, mình không nhìn lầm người Minh Viễn, em hãy đi theo thầy. Nét chữ của con đã cứng cáp hơn rồi. Nhưng ta nghe nói, hôm nay con và Trần Bảo đã lập một vụ cá cược về kỳ thi huyện. Dạ là do học trò nhất thời bốc đồng. Trần Bảo, tuy có phần nghịch ngợm, nhưng nó đã bắt đầu học từ 5 năm tuổi. Đến nay đã đọc sách được 8 năm rồi. Con theo ta học chưa đầy 1 năm. Muốn thắng được nó, con phải nỗ lực gấp bội. Học trò sẵn lòng học hỏi. Vậy ta kiểm tra con một chút. Cái gọi là tu thân tại chính kỳ tâm nghĩa là thế nào? Khi tâm bị sự phẫn nộ và sợ hãi làm dao động thì sẽ mất đi sự ngay chính. Muốn tu thân trước hết phải giữ cho tâm niệm đoan chính. Nếu xét theo lý này trong việc làm quan xét án, nếu người làm quan có lòng riêng, thiên vị hoặc lo sợ mất mát, sẽ dễ làm trái pháp luật. Cần phải giống như gương sáng treo giữa công đường công minh chính trực. tốt lắm. Ngày mai là ngày nghỉ Sơn, trưởng họ Tôn của Thư viện Tùng Tuyền, có tổ chức một buổi văn hội. Con hãy đi cùng ta để mở mang tầm mắt, cũng để xem thử khoảng cách giữa con và các học tử khác. Dạ thưa thầy. Vương Tam Nghiêu, chẳng biết thầy nghĩ gì nữa mà lại để cậu đi cùng đến Thư viện Tùng Tuyền. Tôi cũng không ngờ thầy lại mang cả cậu theo. Ở Thư viện Tùng Tuyền toàn là những người có máu mặt trong giới học giả ở huyện. Cậu mặc thế này mà vào đó. Lát nữa đừng có nhận là cùng học chung một lớp vỡ lòng với tôi. Tôi không muốn bị mất mặt đâu. Thầy đưa chúng ta đi mở mang tầm mắt là mang theo mắt và tai, chứ không phải quần áo. Đúng là đồ cứng đầu. Để lát nữa tới nơi xem cậu định kết thúc thế nào. Đang cãi cọ gì thế? Đi nhanh lên dạ. Thưa thầy, con tới đây. Đây chính là thư viện trong trấn chuyên dành cho việc thi cử sao. Chỉ riêng học phí đã tốn 10 lượng bạc. Quả nhiên là bề thế thật. Nhìn cái gì thế đồ nhà quê. Có bán cậu đi cũng không đủ tiền học ở cái thư viện này đâu. Tôi đúng là không có tiền học. Còn cậu thì sao? Có phải vì quá đần độn nên không được người ta nhận không? Cậu. Trần Bảo Minh Viễn. Văn Khải Huynh, đã nhiều năm không gặp, vẫn khỏe chứ? Bà An Huynh, hôm nay dẫn theo 2 học trò đến để mở mang tầm mắt. Đây là học trò của tôi Trần Bảo và Vương Minh Viễn. Mời ngồi. Trần Bảo, là cậu sao? Hôm nọ đến chỗ các cậu túy tiên lầu món ngỗng quay nhà cậu hương vị rất tuyệt. Trương Huynh thích là tốt rồi. Trần Bảo, người này là ai? Mặc đồ rách rưới thế này. Đây là học viện Tùng Tuyền đấy sao? Người nào cũng cho vào vậy. Trương Huynh. Người này tuy là bạn cùng lớp vỡ lòng của chúng tôi, nhưng cha hắn chỉ là gã đồ tể mổ lợn ở chợ, chẳng ra thể thống gì đâu. Huynh đừng để tâm. Vương Tam Ngưu ta đã nói là ngươi không nên đến rồi mà. Ngươi là con trai đồ tể mặc thành thế này không thấy xấu hổ sao? Hóa ra là con trai thợ mổ lợn, hèn gì ta ngửi thấy một mùi lợn tanh tưởi. Nhìn trên áo hắn kia vẫn còn miếng vá, thật là mất mặt giới tri thức. Khoa cử là thi kiến thức trên giấy văn chương trắng đen, chứ không phải thi lụa, là gấm vóc trên người. Nếu ngươi thấy quần áo có thể thi đỗ công danh chi bằng, đem bài thi của ngươi giao cho thợ may viết hộ đi. Cần gì phải ngồi đây đọc. Sạch. Ngươi, cái đồ con trai đồ tể nhà ngươi dám mắng ta sao? Trật tự. Nơi tổ chức hội văn trang trọng ồn ào thế này còn ra thể thống gì Trần Bảo Minh Viễn, các trò còn không mau ngồi xuống. Rõ. Văn Khải Huynh, học trò này của Huynh mồm miệng cũng lanh lợi đấy. Để bà An Huynh chê cười rồi. Chỉ là không... Hội văn chương hôm nay. Phần thứ nhất, làm thơ. Lấy chính những bông hoa sen trong hồ này làm đề bài ai lên trước nào. Học trò Trương dẫn xin múa rìu qua mắt thợ đầm quanh hương tỏa ngát. Sen mới động sương duyên. Gió lật ngàn tàu lục nắng rọi vạn hoa tươi. Không tệ hình ảnh sống động đối ngẫu chỉnh tề. Vì học trò đến từ trấn Vĩnh Lạc này, hay là cũng là một bài đi cho mọi người mở mang tầm mắt.
Phải đấy, để con trai gã đồ tể cũng là một bài xem. Làm thơ ư? Thơ Đường Từ Tống ở kiếp trước của mình, chỉ cần lấy đại một bài ra thôi, cũng đủ làm các người khiếp vía. Tiếc là mình vẫn chưa chắc chắn thế giới này có Lý Bạch, Đỗ Phủ hay không. Nếu lỡ bị coi là đạo văn, thì coi như thân bại danh liệt. Sao nào Vương Tam Ngưu lúc nãy ngươi mạnh miệng lắm, mà chẳng lẽ bây giờ đến một bài thơ cũng không làm nổi sao? Tên này rõ ràng muốn làm mình bẽ mặt thôi, được hôm nay cứ tạm lắp bắp vài câu cho qua chuyện, đã đợi mình về tra cứu thư tịch kỹ càng, lúc đó làm thi tiên cũng chưa muộn. Học trò quả thực không giỏi làm thơ, chỉ có thể gượng ép vài câu, còn mong chư vị đừng chê cười. Cứ thử xem sao. Nước hồ trong leo léo, lá xanh mướt mượt mượt, gió thổi hoa rung rinh, bùn lầy chẳng hôi tanh. Lá xanh mướt mượt đây mà là thơ ngươi làm sao? Kỳ thi huyện tháng sau, nếu ngươi dám đem bài thơ này viết vào bài thi, e là quan khảo thí sẽ cười rụng cả răng mất. Kẻ mổ lợn, đúng là chỉ biết đếm miếng thịt chứ hiểu gì về thơ từ ca. Phụ. Văn Khởi huynh, chuyện này Minh Viễn mới nhập môn không lâu làm được, phần điệu thế này đã là không dễ rồi. Được rồi, làm thơ đến đây thôi. Quang Cử chú trọng vào kinh nghĩa và sách lược, cho nên phần thứ hai chúng ta sẽ luận về kinh nghĩa. Luận ngữ có câu học nhi bất tư tắc, võng tư nhi bất học tắc đãi. Câu này giải nghĩa thế nào? Nếu đặt vào khoa cử trong con đường cử nghiệp thì phải làm sao để tránh được điều đó? Học trò biết ạ. Tốt, người nói xem. Ý nghĩa của câu này là chỉ học mà không suy nghĩ thì sẽ bị mơ hồ, chỉ suy nghĩ mà không học thì sẽ. Dù sao thì chúng ta phải đọc sách nhiều, học, thuộc nhiều, suy nghĩ nhiều. Ngồi xuống đi, chỉ giải thích được nghĩa mặt chữ. Thưa Sơn trưởng họ, tôn trò nghĩ, kẻ vọng là mơ hồ chẳng được gì, kẻ đãi là rỗng tuếch, cận kề nguy nan. Trò nói tiếp đi. Đối với khoa cử mà nói, nếu chỉ học vẹt chương cú mà không suy xét cho thông suốt nghĩa lý, gặp đề bài biến hóa, ắt sẽ hoang mang lúng túng, đó là cái hại của việc học mà không suy ngẫm. Nếu chỉ nói đạo lý suông mà không nắm vững quy cách, trình bày bài văn ắt sẽ hời hợt sáo rỗng, đó là cái nguy của việc suy ngẫm mà không học. Cách để tránh điều đó là nên lấy kinh nghĩa làm xương, thời vụ làm thịt, coi trọng cả suy ngẫm và học hỏi mới có được cái hồn của bài văn. Tốt, hãy cho câu lấy kinh nghĩa làm xương, thời vụ làm thịt khá lắm. Thơ từ của Minh Viễn tuy bình thường nhưng nền tảng kinh nghĩa rất vững chắc, không làm lão phu mất mặt. Có gì ghê gớm đâu. Lão phu khảo trò thêm một câu nữa. Đạo học lớn cốt ở làm sáng đức, sáng cốt ở thương dân cốt, ở đạt đến mức thiện nhất. Minh đức và thân dân cái nào trước cái nào sau, làm sao để thống nhất chúng? Từ câu này ngay cả thầy đồ mà cha tôi mời về giảng tôi còn chẳng hiểu gì. Hắn chỉ là con của một gã đồ tể, tuyệt đối không thể nào trả lời được. Đức là gốc dân, là dụng chỉ, thiện là đích đến. Minh đức là công phu tu thân, tự xét mình như nguồn nước sống. Thân dân là suy mình ra người, hiệu quả của việc giúp đời giúp người như dòng sông chảy. Không nguồn thì dòng cạn, không dòng thì nguồn thối. Cả hai như hai bánh của một cỗ xe, thiếu một cũng không được. Thứ thống nhất, chúng chính là 4 chữ, thành ý chính tâm. Tu thân là bước chuyển tiếp mới có thể trị quốc bình thiên hạ. Tuyệt diệu, tuyệt diệu. Đức là gốc, dân là dụng. Phân tích đạo lý sáng tỏ vượt xa những học trò học ở thư viện này nhiều năm. Văn Khởi huynh, tin tưởng lắm. Nền tảng của đứa trẻ này rất dày. Phân tích đạo lý sáng tỏ đã không còn là mầm non bình thường có thể so sánh ngay cả trong thư viện Tùng Tuyền này. Ngoại trừ vài người như Trương Duẫn, e là không còn ai bì kịp. Bá An huynh quá khen rồi. Theo lão phu thấy kỳ thi huyện tháng sau, đứa trẻ này hoàn toàn có thể tham gia để thử sức mình rồi. Bá An huynh thật tin tưởng. Tôi cũng đang muốn để nó vào trường thi sớm. Sơn trưởng tôn kinh, nghĩa tuy quan trọng, nhưng khoa cử cũng thi cả thi phú thơ từ của hắn thô thiển. Nếu chỉ dựa vào việc học thuộc kinh, nghĩa e là khó lòng trong kỳ thi huyện mà nổi bật lên được Trương Duẫn. Khoa cử tuyển chọn hiền tài tài kinh băng tế, thế là hàng đầu, thi phú chỉ là phụ. Cậu ta tuổi còn nhỏ mà có được kiến thức này đã là điều đáng quý rồi. Sơn trưởng tôn, ngài đừng để hắn lừa hắn, chẳng qua là mèo mù vớ phải cá rán, vừa hay thuộc đúng đoạn này thôi. Trần bảo, tại văn hội không được vô lễ. Ta biết trò, và Minh Viễn có vụ cá cược nhưng tâm địa hẹp hòi như thế thì nói gì đến chuyện thi cử. Phu tử, thôi được rồi, đừng nói nữa. Văn hội hôm nay, Minh Viễn đã học hỏi được rất nhiều. Bá An huynh
Chúng tôi xin phép cáo từ trước. Văn Khải huynh đi thong thả. Học trò xin cáo lui. Bánh kẹp thịt kho của ta cuối cùng cũng đến rồi. Ngon quá. Đúng rồi Minh Viễn, ta nghe nói đệ ở thư viện Tùng Tuyền trong buổi văn hội đã khiến Sơn Trưởng Tôn cũng phải kinh động. Trương đại tiểu thư, cô nói Vương Tam Ngưu ở Tùng Tuyền thư viện được nở mày nở mặt á? Vương Tam Ngưu gì chứ gọi là Vương Minh Viễn. Vương Minh Viễn đối đáp kinh nghĩa, thậm chí đến cả Trương Duẫn của thư viện Tùng Tuyền cũng bị huynh ấy lấn lướt Sơn Trưởng Tôn còn đích thân khen huynh ấy đấy. Ha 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 ha. Nở mày nở mặt cái gì hắn là làm trò cười thì có. Các vị đồng môn hãy nghe thử bài thơ thiên cổ tuyệt cú mà Vương Tam Ngưu đã làm ở văn hội nhé. Nước ao trong xanh biếc lá cây xanh mướt mắt. Gió thổi hoa rung rinh gần bùn, chẳng hôi tanh. Lá cây xanh mướt mắt gió thổi hoa rung rinh. Đây chẳng phải là mấy câu về thuận miệng của đứa trẻ lên 3 sao. Kẻ mổ lợn quả nhiên chỉ biết đếm thịt thôi. Bài thơ này nồng nặc mùi, vụng thịt lợn. Trương Văn Nhã, cô nghe thấy chưa? Sơn Trưởng Tôn là thấy thương hại kẻ nhà quê học muộn như hắn. Nên mới an ủi vài câu thôi. Cô còn thật sự coi hắn là văn khúc tinh hạ phàm chắc. Cả trấn này đêm qua đám sĩ tử đều cười rụng cả răng rồi. Phi xanh mướt mắt thì sao chứ? Tôi thấy rất dễ hiểu mà. Có giỏi thì anh cũng khiến Sơn Trưởng Tôn khen anh vài câu đi. Văn Nhã, chúng ta đi thôi. Không cần phải lãng phí lời nói với loại người này. Đợi tháng sau bảng vàng. Có chuyện gì vậy Minh Nguyệt huynh nói thật, với muội đi bài thơ đó của huynh thực sự tệ đến vậy sao? Đúng là rất tệ. Vậy mà huynh còn dám cá cược với hắn, huynh còn nói sẽ đưa công thức thịt kho gia truyền cho hắn. Vậy sau này muội biết ăn cái gì đây? Yên tâm đi, ta sẽ không thua đâu. Trần Bảo tuy học thuộc lòng chậm, nhưng từ nhỏ hắn đã được mời thầy về dạy làm thơ trình độ không tồi đâu. Không sao, khoa cử đâu chỉ có thi thơ phú, còn có kinh nghĩa và sách lược nữa. Nhưng huynh cũng không nên lấy công thức ra mạo hiểm chứ. Muội không cần biết, từ ngày mai mỗi ngày huynh phải mang cho muội 2 cái 3 cái bánh mì kẹp thịt kho. Ngộ nhỡ huynh thua thật, thì ít ra muội cũng được ăn thêm mấy ngày. Được rồi, ta mang cho muội là được chứ gì. Thưa phu tử. Con có biết ta gọi con đến đây để làm gì không? Trần Bảo tuy lời lẽ khó nghe, nhưng những gì hắn nói ngoài cửa thực ra cũng không sai. Thơ văn của con không chỉ là điểm yếu mà phải nói là tệ không nỡ nhìn. Học trò hổ thẹn. Sau này nhất định sẽ nỗ lực hơn. Nhưng con cũng may mắn đấy. Huyện lệnh Lưu đại nhân của huyện Hàm Ninh, vốn xuất thân hàn môn, ông ấy ghét nhất là những lời lẽ hoa mỹ sáo rỗng. Thế nên khi chấm bài, Lưu đại nhân coi trọng kinh nghĩa nhất, sau đó mới đến sách lược thực tiễn. Còn về phần thơ phú, cho dù có hơi kém một chút cũng không đến mức bị đánh trượt ngay lập tức. Con vẫn còn cơ hội rất lớn. Ý của phu tử là chỉ cần con làm phần kinh nghĩa và sách lược đạt đến mức xuất sắc nhất thì có thể bù đắp được sự thiếu sót trong thơ phú. Mặc dù vậy, nhưng vốn từ vựng thơ ca của con quá nghèo nàn. Từ hôm nay mỗi ngày con hãy chép 100 từ vựng về phong cảnh có học vẹt, cũng phải thuộc cho bằng được. Vâng thưa phu tử. Lui ra đi. Phu tử. Học trò có một vấn đề muốn thỉnh giáo. Nghe nói phu tử học rộng tài cao, chẳng hay người đã từng nghe qua cái tên Lý Bạch và Đỗ Phủ, hai vị đại thi hào này chưa? Lý Bạch, Đỗ Phủ, hai người đó là ai? Trong các tuyển tập thơ của triều đại này và triều đại trước lão phu chưa từng thấy hai cái tên này bao giờ. Thế giới này hóa ra không hề có Lý Bạch và Đỗ Phủ. Nói cách khác, thế giới này không có Đường Thi Tống Từ, nhưng tốt nhất là nên hỏi cho rõ hơn một chút. Thưa phu tử, mấy đêm trước học trò có nằm mơ, trong mơ nghe thấy có người ngâm một bài thơ, cảm thấy có chút tâm trạng muốn xin phu tử thẩm định giúp. Bài thơ con mơ thấy sao đọc lên. Bài thơ này là con mơ thấy sao? Trong mơ có một vị kiếm khách áo trắng, uống rượu dưới trăng, ngẫu hứng ngâm nga. Chẳng có từ ngữ hoa mỹ nào, nhưng tình cảnh giao hoa đẹp tự nhiên như tạo hóa thơ hay. Một bài thơ vỡ lòng tuyệt đỉnh. Cha, Minh Viễn, bài thơ này so với bài Chỉ đường thủy sắc thanh của trò còn hay hơn gấp vạn lần
Bài thơ tên là gì? Tĩnh Dạ Tứ, thật là một bài tĩnh dạ tứ tuyệt vời. Nếu kỳ thi này khảo về thi phú trò, chỉ cần làm ra được một nửa ý cảnh của bài này là có thể nắm chắc phần thắng rồi. Học trò nhất định sẽ nỗ lực. Được rồi, về đi. Ta mong chờ biểu hiện của trò trong kỳ sát hạch tháng tới. Đề thi khoa cử. Thơ ca có những quy định nghiêm ngặt về niêm luật. Không phải cứ tùy tiện đọc thuộc một bài tuyệt cú là có thể đối phó được. Nhưng có những bài thơ thiên cổ này làm nền tảng, ít nhất mình cũng không sợ bị kẻ khác lấn lướt. Mang cái lu này theo làm gì nữa vậy? Bên trong đựng thịt xông khói với cá muối, đã bọc 3 lớp giấy dầu rồi. Mẹ à, từ đây đến huyện thành. Cùng lắm cũng chỉ mất 3 ngày đường, không cần mang nhiều đồ thế này đâu. Tam đệ, nghe lời mẹ đi, yên tâm, anh cõng được mà. Thôi được, con đi ngàn dặm, mẹ lo âu. Đây đều là tấm lòng của mọi người trong nhà. Dù sao thì người nhà mình trừ mình ra ai nấy đều có sức mạnh phi thường, mang thêm chút cũng không sao. Ở nhà tàn tiện, sát đường đủ đây. Ở huyện thành cái gì cũng phải tốn tiền, con cứ mang hết theo đi. Chà, Nhà mình còn phải giữ tiền nhập hàng mua hương liệu mà con không dùng hết nhiều tiền vậy đâu. Ở nhà đã có cha và mẹ lo rồi, con cứ việc đi thi cho tốt, chuyện tiền nong không cần con phải bận tâm. Tam ca, đây là xương gân lợn cha bảo có thể trừ tà. Anh mang theo đi. Kiếp trước tôi chỉ biết một mình lăn lộn, kiếp này cả nhà dốc hết sức lực để nâng đỡ tôi. Hiện thực này, tôi nhất định. Anh cả Vương, anh định chuyển nhà đấy à? Đường lên huyện xa xôi. Mang theo cái nồi để nấu đồ nóng cho tam đệ. Anh đúng là chiều tam đệ thật đấy. Còn chuẩn bị cho tam đệ bê cả cái bếp đi luôn rồi. Minh Viễn, đây là bánh đậu xanh của tiệm Tụ Phương trai huynh ăn dọc đường nhé. Cảm ơn muội, Văn nhá. Nhớ thi huyện cho tốt đấy. Phải cho cái tên Trần Bảo đáng ghét kia hít khói mới được. Yên tâm đi, ta sẽ làm được. Ô kìa, Chẳng phải đại tài tử họ Vương đây sao? Mang theo lình kình nồi niêu xong chảo định đi chạy nạn à? Nhìn cho kỹ vào. Giỏ đi thi bằng gỗ từ đàn đấy. Bên trong là mực huy châu và bút hồ châu. Khoa cử là chuyện thanh cao của người đọc sách. Đám chân lấm tay bùn đồ tể các người. Đến cái giỏ đi thi tử tế, còn chẳng mua nổi, mà còn mơ mộng đỗ, đạt sao Trần Bảo. Cái giỏ này của ngươi đẹp thì có đẹp đấy. Nhưng không biết mực đựng bên trong có đủ để lấp đầy cái đầu rỗng tuếch toàn bá đầu của ngươi không? Nói hay lắm. Trần Bảo, đúng là gối thêu hoa chỉ toàn dâm giả. Người. Vương Minh Viễn, đừng có mà mạnh miệng. Đợi đến lúc vào huyện thành, ta ở phòng hạng sang, ăn cao lương mỹ tửu, lúc đó ngươi sẽ biết khoảng cách giữa chúng ta lớn thế nào. Chúng ta đi. Khởi hành. Trần Đại Thiếu Gia đúng là cứng đầu thật. Câu này mọi người đều nghe rõ cả rồi đấy nhé. Đại ca, nếu người ta đã không thèm thì anh em mình cứ đánh chén thoải mái đi. Hừ, được luôn.
Ái chà, cái vị mặn mà thơm phức của thịt gác bếp này quyện với vị ngọt của rau rừng này, đúng là tuyệt phẩm. Ha ha ha. Chứ còn gì nữa, tôi dám cá là món này còn ngon hơn cả đầu bếp lầu Túy Tiên, làm đậm đà hơn nhiều. Anh Ngưu, trong nồi còn không? Em còn làm thêm được 3 bát nữa đấy. Có, vẫn còn, mọi người cứ ăn thoải mái đi. Thiếu gia, ăn miếng màn thầu lót dạ đi ạ. Cứng như thế này thì ăn kiểu gì? Vương Đại Ngưu. Ta trả 50 văn mua một bát cháo của ngươi. Không bán. 100 văn đủ mua cả cái nồi này của các người rồi đấy. Mau múc cho ta một bát. Ái chà, thơm thật đấy. Nhưng tiếc là vừa rồi có người bảo dù có chết đói cũng không thèm ăn đồ của hạng người hạ đẳng như chúng ta. Ha ha ha, mọi người đều nghe thấy rồi đúng không? Đúng thế, nghe rõ mồn một luôn. Ha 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 ha. Mấy chục anh em trong tiêu cục cũng nghe thấy hết rồi. Ngươi bản thiếu gia là thấy các ngươi đi đường vất vả, tội nghiệp nên mới bố thí cho ít tiền lộ phí thôi. Cứ giữ lấy tiền lộ phí của ngươi mà vào huyện thành mà mua cao lương mỹ vị đi. Đại ca, chỗ cháo còn lại trong nồi bưng ra ngoài trộn với ít cỏ khô cho đám ngựa lừa bên ngoài đi cho chúng ăn đi. Súc vật kéo xe cũng vất vả rồi. Được luôn. Các ngươi thà cho súc vật ăn chứ nhất quyết không bán cho ta sao? Vương Minh Viễn, ngươi cứ đợi đấy cho ta. Tam đệ, ngâm chân cho ấm người đi. Cảm ơn đại ca. Anh Đại Ngưu này. Đến cả chậu ngâm chân mà anh cũng mang theo à? Đệ đệ tôi sức khỏe yếu, đi đường mệt mỏi, ngâm chân xong mới ngủ ngon được. Đây chính là huyện lỵ Hàm Ninh. Đúng là phồn hoa hơn trấn Vĩnh Lạc nhiều. Đúng vậy, trông náo nhiệt thật đấy. Đại Ngưu huynh đệ, hàng của tiêu cục Minh Viễn phải nhập kho ở chợ Đông. Chúng ta chia tay tại đây thôi. Đợi thi xong các cháu có thể đến kho hàng Thuận Phong ở phía nam thành tìm bọn ta. Đa tạ Trương bá phụ đã chiếu cố suốt dọc đường. Ô kìa, mấy tên nhà quê lên tỉnh, nhìn đến ngây người ra rồi kìa. Đến phiến đá xanh cũng phải nhìn chằm chằm nửa ngày. Đúng là đồ nhà quê. Mọi người đều đến từ trấn Vĩnh Lạc nhóc con, ăn nói cho sạch sẽ chút. Bổn thiếu gia không chấp hạng thua lỗ như các người. Thấy tấm biển kia không? Khách sạn Phúc Lai. Khách sạn tốt nhất huyện Hàm Ninh. Tối nay bổn thiếu gia sẽ ở căn phòng hạng thiên tốt nhất tại đây. Ăn sơn hào hải vị. Còn các người thì cõng nồi sắt mau ra ngoài thành tìm cái miếu hoang nào không dột mà tá túc đi. Đừng có ở đây làm ngứa mắt. Ai bảo chúng tôi phải đi miếu hoang? Khách sạn này anh ở được thì chúng tôi cũng ở được. Tam đệ, đi thôi. Chúng ta hôm nay ở ngay đây tuyệt đối không để người ta coi thường. Đúng là vẫn còn mạnh miệng lắm. Để lát nữa xem các ngươi không có tiền trả thì bị trưởng quầy đuổi ra ngoài như thế nào. Tiểu nhị, cho bổn thiếu gia một phòng hạng thiên phải là phòng tốt nhất. Vị thiếu gia này, thật xin lỗi, kỳ thi đang đến gần, phòng hạng thiên và hạng địa của khách sạn đều đã kín chỗ rồi. Cái gì? Đây rồi sao? Ta trả gấp đôi tiền, đuổi người khác đi đi. Thiếu gia à? Những người ở đây đều là các vị tú tài đến ứng thí, chúng tôi không đắc tội nổi đâu. Hiện giờ chỉ còn một phòng hạng thấp cạnh nhà củi ở hậu viện thôi. Ngươi xem, ngươi định để bổn thiếu gia ở nhà củi sao? Đại thiếu gia, tôi cứ tưởng anh lợi hại thế nào, hóa ra cũng chỉ được ngủ cạnh nhà củi thôi à? Câm miệng. Ta ngủ ở nhà củi. Còn hạng chân lấm tay bùn như các người thì đến nhà củi cũng chẳng có mà ngủ đâu. Tiểu nhị, đuổi hai tên đồ tể này ra ngoài cho ta. Cậu là Minh Viễn? Lễ Mạo. Trước đây từng học chung với tôi ở trường Vỡ Lòng, sau đó nghe nói cậu ấy đến huyện lỵ kiếm sống, không ngờ lại làm quản sự ở khách sạn này. Minh Viễn, đúng là cậu rồi. Cậu đến tham gia kỳ thi huyện sao? Đúng vậy, Lễ Mạo huynh. Lâu rồi không gặp, cậu định ở trọ sao? Tiểu nhị,
Mau dọn dẹp đi căn phòng hạng nhất tôi để dành lại cho huynh đệ tôi ở. Cái gì cơ? Lý Mậu căn thượng phòng này, dựa vào cái gì mà ngươi lại cho tên đồ tể này ở chứ? Bạn thiếu gia trả gấp 3 lần tiền đưa phòng đó cho ta. Xin lỗi nhé. Căn thượng phòng này là do tôi từ 3 ngày trước đã dùng tiền công của mình trả tiền cọc để giữ lại rồi. Tôi muốn cho ai ở là quyền của tôi. Ha ha ha, hừ, đúng thế, ai bảo ngươi không đến đặt sớm cơ chứ? Ha ha, sao nào đại thiếu gia bây giờ muốn ngủ ngoài đường hay là định vào căn hạ phòng bên cạnh mà ngủ đây? Translation failed. Text is empty or it missing. Cứ đợi đấy mà xem. Minh Viễn năm đó ở trường tư, nếu không nhờ cậu chia bánh kẹp thịt cho tôi, lại còn dạy tôi tính toán, thì tôi cũng chẳng thể làm quản sự của cái quán trọ này được. Mau theo tôi lên lầu, phòng ốc đã dọn dẹp xong xuôi cả rồi. Đa tạ huynh Lý Mậu. Không ngờ mối thiện duyên năm đó đến hôm nay lại có ích thế này. Minh Viễn, hai người định bê luôn cái bếp đến đây đấy à? Đại ca của tôi sợ tôi ăn không quen cơm hàng cháo chợ, để huynh Lý Mậu chê cười. Rồi, đại ca đi theo hộ tống thi cử bá đạo này, đúng là đi đến đâu cũng như dọn nhà đến đó vậy. Minh Viễn, cậu mau ngồi xuống đi nói cho tôi nghe xem kỳ thi huyện lần này cậu có nắm chắc không? Tôi sẽ cố gắng hết sức. Tôi nghe các sĩ tử khác nói vị chủ khảo lần này là huyện lệnh Lưu Đại Nhân. Vị Lưu Đại Nhân này xuất thân từ Hàn Môn, ghét nhất là loại văn chương sáo rỗng hoa hòe hoa sói. Điều này phu tử cũng có nhắc qua rồi. Ngoài ra, tôi còn nghe nói phòng thi ở trường thi đã lâu không tu sửa gió lùa tứ phía. Thời tiết dạo này ban đêm lạnh lắm, cậu phải mang thêm áo vào. Chuyện này thì cứ yên tâm, đại ca tôi sắp bê cả cái nhà đến đây luôn rồi, quần áo chắc chắn là đủ dùng. Còn có một số phòng thi nằm gần nhà vệ sinh gọi là sú hào. Nếu ngồi gần đó mùi hôi thối nồng nặc khiến người ta không thể viết chữ nổi. Ngày mai tốt nhất, cậu nên đi xếp hàng sớm để tránh mấy khu vực đó ra. Thế thì đúng là phải đi sớm thật rồi. Không ngờ. Nơi quái quỷ gì thế này? Chỗ này mà để cho người ở à? Trần bảo sao để lại ở khu phòng hạng bét này. Huynh Trương Dẫn, đừng nhắc đến nữa. Vốn dĩ để đã mang đủ bạc để ở phòng hạng sang, nhưng đều bị tên Vương Tam Ngưu kia phá hỏng hết rồi. Vương Tam Ngưu. Cái tên trước mặt sơn trưởng họ Tôn là Mậu, con trai của gã đồ tể đó hả? Chính là hắn. Hắn cậy mình quen biết trưởng quầy của cái quán trọ này mà cướp trắng phòng hạng sang của đệ. Huynh Trương Dẫn, tên nhóc này căn bản chẳng coi học viện Tùng Quyền các huynh ra cái gì cả. Hắn còn nói vị trí đứng đầu kỳ thi huyện lần này chắc chắn thuộc về hắn. Thật là mạnh miệng. Ta, Trương Dẫn, 10 tuổi đã thông thuộc tứ thư, 13 tuổi làm được trăm bài thơ hắn, con trai của một gã đồ tể mà cũng dám tơ tưởng vị trí đứng đầu sao? Đúng. Tài học của huynh Trương Dẫn khắp huyện này, ai mà không biết. Huynh Trương Dẫn, huynh nhất định phải cho hắn biết tay mới được. Chỉ là Phương Hề nhảy nhót thôi. Đến ngày công bố kết quả, ta sẽ cho hắn biết thế nào là sự khác biệt giữa mây và bùn. Mọi người xem kìa. Có người cõng cả nồi sắt với vải dưa muối đi thi khoa cử kìa. Đây là biết mình thi không đỗ, nên định bày sạp ở đây luôn, để bán canh lòng lợn đấy à? Phương Hề nhảy nhót. Ngươi cũng hết trò rồi nhỉ? Đúng đấy, loại như ngươi chính là Phương Hề nhảy nhót. Vương Minh Viễn, kể từ khi rời học viện Tùng Quyền, tên con trai đồ tể như ngươi lại trở thành người nổi tiếng trong trấn này đấy. Nghe Trần Bảo nói, ngươi đã buông lời ngông cuồng rằng vị trí đứng đầu kỳ thi huyện này chắc chắn thuộc về ngươi. Ta chưa bao giờ nói lời đó. Ngươi nói dối. Rõ ràng ngươi đã nói thế. Sao nào, giờ đã đến trước cổng trường thi. Trước mặt bao nhiêu sĩ tử thế này lại biết tự lượng sức mình không dám thừa nhận nữa. Khẩu khí lớn thật đấy.
Ngươi chỉ là kẻ mới vỡ lòng chưa đầy 1 năm, lại là con trai của đồ tể mà cũng đòi đứng đầu bảng sao. Nếu ngươi mà đứng đầu bảng, thì Trương Duẫn ta sẽ ăn luôn con sư tử đá trước cửa trường thi này. Trương huynh, hắn ta đúng là vịt nấu chín rồi, chỉ còn mỗi cái mỏ là cứng thôi. Sư tử đá cứng quá, e là Trương huynh nhai không nổi. Nếu Trương huynh đã không tin, hay là chúng ta lập một ván cược đi. Cược cái gì? Nếu ta đứng đầu bảng vào ngày công bố kết quả, Trương huynh hãy đến trước sạp thịt kho nhà ta, bưng bê đĩa, suốt một ngày cứ thấy người là hô to thịt kho nhà họ Vương là thiên hạ đệ nhất. Có dám không? Ha ha, được thôi. Nhưng nếu ngươi không đứng đầu bảng, vào ngày công bố kết quả, ngươi phải quỳ trước cửa, huyện nha hét lớn 3 câu. Nam nhân mổ lợn, không xứng đáng đi học. Quyết định vậy đi. Giờ lành đã đến, mở cửa trường thi. Các sĩ tử xếp hàng để kiểm tra vào trường. Kẻ nào dám mang tài liệu sẽ bị đeo gông thị chúng và tước quyền dự thi. Đại ca, đi vào đây. Được. Tam đệ huynh sẽ đợi đệ ở khách sạn. Đại ca tin đệ nhất định sẽ giành được vị trí đầu bảng. Đệ cũng tin là mình làm được. Cởi áo ngoài và tháo giày ra. Đây là gấm thuộc thượng hạng đấy. Mấy người nhẹ tay chút. Ái chả người dám giật tóc của bổn thiếu gia sao? Nói nhảm gì thế? Vào đi. Người tiếp theo. Số 37 hàng giáp. Vào đi. Phát đề, giữ trật tự. Bốn câu đầu. Huyện lệnh xuất thân từ Hàn Môn. Ghét nhất là đám công tử nhà giàu những lời hoa mỹ sáo rỗng. Nếu mình cũng bê nguyên mấy từ ngữ, phong hoa tuyết nguyệt đó vào, chắc chắn sẽ bị đánh giá thấp. Vậy thì... Chi bằng dùng bài này. Đã hết giờ, ngừng bút nộp bài. Ồ, nhìn cái mặt kìa, chắc là mấy câu thơ ở phía sau. Còn chưa kịp động bút nhỉ? Tránh ra. Vương Minh Viễn làm không được thơ cũng chẳng có gì mất mặt, dù sao thì tổ tiên nhà cậu cũng chỉ cầm dao mổ lợn thôi. Trương huynh, bài thơ Xuân Canh hôm nay của huynh viết thế nào vậy? Hay là đọc lên đi cho tên đồ tể này mở mang tầm mắt? Được, mấy người nghe cho kỹ đây. Gió xuân lay liễu xanh như tơ, châu vàng đạp đất nắng lững lờ, yến tím xuyên mây kêu hoa rụng, điền viên gấm vóc họa trong thơ. Thơ hay, ý đẹp. Bài thơ này của Trương huynh chắc chắn sẽ đứng đầu bảng. Ngươi thấy sao? Xuân Canh là bắn mặt cho đất bắn lưng cho trời. Còn trong thơ của ngươi, chỉ có cảnh công tử đi dạo ngắm xuân. Thật chẳng ra làm sao. Ngươi láo xược. Ngươi dám hạ thấp thơ của ta sao? Có hay không? Huyện lệnh đại nhân, tự khắc có phán quyết. Trương huynh, huynh xem hắn kìa. Đến ngày công bố bảng để xem hắn làm thế nào, để xem hắn quỳ trước cửa huyện nha, mà gào lên mình là phế vật ra sao. Lời lẽ sáo rỗng. Cả bài chẳng biết đang nói cái gì. Không có lấy một bài nào ra hồn sao. Đại nhân, ngài xem bài này. Phần kinh nghĩa đối đáp rất trôi chảy, còn phần thi phú xin mời đại nhân thẩm định.
Gió xuân lay liễu xanh như tờ. Điền viên gấm vóc họa trong thơ. Translation failed. Text is empty or ID missing. Bài thơ này cũng tạm được. Xuân canh là gốc rễ sinh kế cả một năm của nhà nông, vậy mà hắn lại viết thành công tử dạo xuân. Hàng thư sinh không biết việc đồng áng này. Nếu làm quan phụ mẫu, thì sao có thể thấu hiểu nỗi khổ của dân? Đại nhân nói rất phải vậy, nên sắp xếp thí sinh này thế nào ạ? Kinh nghĩa không tệ. Cứ xếp vào nhị giáp đi. Được. Lập sổ ngư lân phân định rõ ràng để chấm dứt tranh chấp, hương ước phân xử công minh. Thí sinh này phá đề rất mạch lạc, đánh trúng vào những tệ đoan nơi làng quê, tuyệt đối không phải bàn luận suông. Bài sách lược của kẻ này đúng là có chỗ độc đáo, không biết thi phú thế nào. Cày đồng đang buổi ban trưa. Mồ hôi thánh thót như mưa ruộng cày. Ai ơi bưng bát cơm. Mọi người, lát nữa công bố bảng vàng. Hãy mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Hạng nhất, thủ khoa chắc chắn là của huynh Trương Duẫn rồi. Trần Bảo, khiêm tốn chút đi. Trương huynh tài học xuất chúng vị trí thủ khoa, đúng là danh xứng với thực. Ồ, đây chẳng phải là Vương Tam Ngưu sao? Ngươi cũng thật to gan mới dám đến đây đấy. Ta cứ ngỡ. Ngươi đang chuẩn bị thu dọn hành lý để cút về quê mổ lợn rồi chứ? Ngươi nói nhảm gì đấy? Tam lang nhà ta nhất định sẽ thi đỗ. Vương Đại Ngưu, đừng có mà trợn mắt với ta. Lát nữa khi bảng vàng được dán lên đứa em trai ngoan này của ngươi, chắc chắn ngay cả cuối bảng cũng không chạm tới nổi. Cứ chờ đó mà khóc nhẹ đi. Bây giờ các ngươi dập đầu xin lỗi huynh, Trương Duẫn của ta. Và thừa nhận mình là nam nhi thì vẫn còn kịp đấy. Lát nữa ai khóc vẫn còn chưa biết đâu. Tránh ra hết đi. Dán bảng rồi. Nhường đường, xin nhường đường. Tam lang, mau xem có tên để không. Ta độ hạng 20 rồi. Không có ta. Sao lại không có ta được? Tên của ta đâu hạng 25. Hạng 18. Hạng 11. Sao lại không có tên của ta? Không thể nào. Không cần tìm tên ngươi đâu, xem của ta trước đi. Đúng vậy, xem của Trương huynh ấy. Hạng 8, hạng 5. Hạng nhì là Trương huynh. Trương Duẫn. Hạng nhì? Sao lại chỉ là hạng nhì? Thơ phú của ta là giỏi nhất huyện này mà. Ai đứng nhất? Hạng nhất. Không thể nào. Chuyện này không thể nào. Hắn chỉ là con trai của một tên đồ tể. Sao có thể đứng nhất được Vương Minh Viễn? Sao hắn có thể xếp trên cả ta chứ? Minh Viễn. Đệ đỗ rồi hạng nhất đệ là án thủ đấy. Ha ha ha, Tam lang đệ giỏi quá đi. Mất đệ là hạng nhất đấy. Đại ca đừng kích động quá, mau thả đệ xuống đi. Dù sao đi nữa, cuối cùng mình cũng giành được vị trí án thủ. Bước tiếp theo chính là phủ thí và viện thí. Hắn chính là Vương Minh Viễn ở Trấn Vĩnh Lạc. Đó sao nghe nói là con trai đồ tể vậy mà lại giành được vị trí án thủ? Vương Tam Ngưu, Có phải ngươi đã gian lận không? Nếu không thì... một đứa con của tên đồ tể như ngươi Dựa vào đâu mà có tên trên bảng, mà lại còn xếp trên? Cả Trương Uẩn huynh nữa. Bỏ tay ngươi ra. Bảng vàng đã ghi rõ rành rành. Thứ hạng là do quan huyện định đoạt. Ngươi dám nghi ngờ quan huyện sao? Ngươi dám đánh ta? Trần Bảo thua thì phải chịu. Từ ngày mai ngươi phải nhớ đến nhà ta đẩy xe nồi tảng lợn đấy. Dựa vào cái gì chứ Vương Minh Viễn? Sao nào Trương huynh cũng muốn học theo Trần Bảo không chịu nhận thua à? Ta không phục. Huyện thí thi, kinh nghĩa, sách luận càng thi cả thi phú nữa. Kinh nghĩa của ngươi có lẽ là do học vẹt nên mới thuộc được. Nhưng thi phú của ngươi, tất cả mọi người ở Thư viện Tùng Quyền đều đã nghe qua rồi. Mọi người nghe cho kỹ đây. Vị án thủ Vương Minh Viễn này, tháng trước tại Thư viện Tùng Quyền có làm một bài thơ Vịnh Hoa Sen.
Nội dung là nước ao màu xanh biếc lá sen xanh mướt mắt gió thổi hoa khẽ lay bùn lầy chẳng vương bụi. Ha ha, lá sen xanh mướt mắt, đây là bài vè của đứa trẻ 3 tuổi hay sao? Ha ha ha, thi Phú viết như thế này mà cũng đỗ, huyện thí sao thế này mà còn giành được án thủ à? Đúng vậy, tài làm thơ của Trương huynh cả huyện này. Ai mà không biết vậy mà Trương huynh lại phải ngậm ngùi đứng thứ hai. Ta không phục, ta không phục. Ta không phục. Huyền đường chắc chắn có gian lận. Kiểm tra bài thi. Kiểm tra bài thi, kiểm tra bài thi. Ngươi có gì không phục? Đại nhân học trò Trương Duẫn, đến từ thư viện Tùng Tuyền, Trấn Vĩnh Lạc. Hắn ta là Vương Minh Viễn, xuất thân từ nhà đồ tể, mới bắt đầu học chưa đầy 1 năm. Trong buổi văn hội nửa tháng trước, những câu thơ hắn làm chẳng khác nào lời đồng dao của đứa trẻ lên ba. Vì vậy học trò nghi ngờ hắn đã mang tài liệu gian lận trong kỳ thi huyện, hoặc là bản quan chấm thi không sáng suốt đánh giá bất công. Học trò không dám, bất vì sự công bằng của khoa cử. Khẩn cầu đại nhân công khai bài thi thơ phú của Vương Minh Viễn để thuyết phục mọi người. Đúng vậy. Xin đại nhân, hãy công khai bài thi. Quả nhiên là náo loạn lên rồi. Có điều, vị lưu huyện lệnh này xuất thân từ Hàn Môn chắc chắn không thích cái kiểu của Trương Duẫn lần này. Tự mình va phải họng súng rồi Vương Minh Viễn có người nghi ngờ tài học của ngươi. Ngươi có muốn tự chứng minh không? Bài thi của học trò đã nộp cho đại nhân. Chấm điểm mọi sự đều do đại nhân quyết định. Ngô sư gia, mang bài thi của Trương Duẫn và Vương Minh Viễn ra đây. Tuân lệnh. Trương Duẫn, bài thơ Xuân Canh này của ngươi, gió xuân thổi liễu biếc như tơ điền viên, gấm vóc họa trong thơ, từ ngữ quả thực hoa mỹ đối vần cũng rất chỉnh. Đa tạ đại nhân khen ngợi. Nhưng cả bài đều là cảnh lãng tử, du xuân, xuân canh, là cái gốc sinh nhai cả năm của người nông dân. Ngươi ăn hạt gạo nông dân làm ra, nhưng lại viết trên giấy những thứ phong hoa, tuyết nguyệt vô thưởng vô phạt. Đây chính là bài văn sáo, rỗng. Đại nhân, chuyện này. Đại nhân, vậy còn thơ của Vương Minh Viễn thì sao là đến cả phong hoa tuyết nguyệt? Hắn cũng không viết nổi. Các ngươi nghe cho kỹ đây. Đây là bài thi của án thủ kỳ thi huyện lần này. Do Vương Minh Viễn sáng tác bài thơ Xuân Canh. Cày đồng đang buổi ban trưa mồ hôi thánh thót như mưa ruộng cày. Ai ơi bưng bát cơm đầy dẻo thơm một hạt đắng cay muôn phần. Đây chính là tác phẩm của Vương Minh Viễn. Ai biết trong bát cơm từng hạt đều gian khổ. Thật là một bài thơ tuyệt cú. Đây mới thực sự là thấu hiểu nỗi khổ của dân thơ hay quá. Trương Duẫn ngươi tự phụ đã đọc 13 năm sách thánh hiền giờ. Hãy để ngươi nói xem bài thơ này thế nào. Học trò hổ thẹn. Ngươi không nói bản quan nói thay ngươi. Đây mới là áng văn mà người đọc sách nên có. Vương Minh Viễn, bài thơ này chữ chữ đều thấm thía. Vị trí án thủ ngươi hoàn toàn xứng đáng. Ta đại nhân đã bình xét đại nhân. Dù thơ có hay hắn cũng chỉ là con trai gã đồ tể, ta không tin bài kinh nghĩa sách luận của hắn cũng có thể đứng nhất. Ngươi đang nghi ngờ bản quan chấm thi bất công sao? Học trò không dám. Ngô sư già, đem bài sách luận của Vương Minh Viễn chép lại 10 bản dán lên bức tường chữ bát ở khắp các nơi trong huyện thành, để tất cả thí sinh thi trượt nhìn cho rõ rốt cuộc mình thua ở đâu. Về nha môn. Tuân lệnh đại nhân. Vương án thủ. Vừa rồi là chúng tôi có mắt không trọng. Thật thất lễ quá. Vương án thủ quả là đại tài sau này, mong được chỉ giáo nhiều hơn. Khoan đã, Trương huynh đừng đi vội. Con sư tử đá này huynh định hấp hay là kho tàu đây? Ha ha ha. Vương Minh Viễn ngươi đừng có quá đáng. Ta và ngươi đã lập cá cược, cả trường thi đều biết. Nếu Trương huynh gặm không nổi con sư tử đá này, thì hãy thực hiện điều thứ 2 đến trước. Sạp thịt kho nhà. Ta hét một ngày, thịt kho nhà họ Vương là thiên hạ đệ nhất. Ta, Trương Duẫn, đường là dòng dõi thư hương, sao có thể đến trước sạp đồ tể làm cái việc thấp kém này chứ? Trương Duẫn à, dám cược thì phải dám chịu chứ. Không thực hiện cá cược thì ta sẽ vác cái chảo sắt nhà ta đến cổng thư viện Tùng Xuân của các ngươi mà hét, đem chuyện ngươi quỵt nợ nói cho cả huyện biết. Ngươi, được Trương Duẫn ta dám cược dám chịu. Ngày mai ta sẽ đến nhà ngươi bưng bê. Ngươi cũng phải đi. Tôi đi là được chứ gì. Ha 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 ha. Mẹ Tam Lang đỗ án thủ kỳ thi huyện rồi, đứng hạng nhất luôn. Anh cả, con nói xem ai đứng hạng nhất. Chính là Tam Lang à. Trên đầu bảng vàng có ghi
Án thủ đứng đầu huyện Hàm Ninh. Cha mẹ, là thật đấy ạ, con đã đỗ án thủ rồi. Trời đất ơi, nhà mình cuối cùng cũng có án thủ rồi. Vẫn còn xa lắm ạ. Con phải tham gia thi phủ và thi viện nữa. Hơn nữa, Tam làng, con nhất định sẽ làm được. Thằng Hai, Con, ra chuồng lợn, bắt một con thật béo về đây. Hôm nay mổ lợn bày tiệc lưu thủy cho cả làng cùng ăn thịt. Vâng ạ. Mẹ, để con đi lấy chậu gỗ lớn, lấy hết hương liệu trong kho ra để làm thịt kho. Hay quá, anh ba đứng nhất rồi, được ăn thịt rồi. cả nhà đã nuôi con ăn học. Danh hiệu án thủ, huyện này coi như cũng là sự báo đáp dành cho họ. Hôm nay cứ để mọi người vui vẻ một bữa. Còn về ngày mai, hãy để Trương Uẩn và Trần Bảo thực hiện lời cá cược. Đến lúc đó, Bà con lối xóm ơi, mau ra xem này. Thiếu chủ túy tiên lâu Trần, bảo đích thân mang nội tạng heo đến cho nhà họ Vương kìa. Đúng là cậu Trần thật rồi. Nghe nói họ cá cược thua Vương Tam rồi nhắc mới nhớ. Vương Tam này giỏi thật đấy. đúng là Trương Văn Nhã tái thế cậu. Cậu đừng gõ nữa. Thế sao mà được? Ta phải giúp cậu thông báo rộng rãi chứ. Tránh đường nào, tránh đường nào. Thiếu chủ túy tiên lâu mang nội tạng heo đến đây. Trương Đại Tài Tử, đến giờ rồi. Đến lúc hô lên rồi đấy. Thịt kho nhà họ Vương. Thiên hạ đệ nhất, chưa ăn cơm à? To lên chút, khách ở hàng sau không nghe thấy gì cả. Thịt kho nhà họ Vương thiên hạ đệ nhất. Ha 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 ha, đã là thiên hạ đệ nhất. Trương Đại Tài Tử cho ta một cái bánh mì kẹp ăn thử xem nào. Đứng ngay ra đó làm gì? Đưa cho khách đi chứ. Người giao hàng đến rồi. Tránh đường nào. Tốt lắm, cuối cùng cũng mang đến rồi. Vất vả cho cậu Trần rồi. Vương Minh Viễn, ngươi đừng có đắc ý. Vương Minh Viễn, ta đã thực hiện lời hứa cá cược rồi. Nỗi nhục nhã ngày hôm nay ta cũng sẽ ghi nhớ. Ở trấn này ta có lẽ là một nhân vật có tiếng tăm, nhưng ở phủ Trường An thì chẳng là gì cả. Ta phải đỗ kỳ thi phủ và kỳ thi viện trở thành tú tài thực thụ. Thầy đệ tử, Vương Minh Viễn, may mắn không phụ sự kỳ vọng, đã đỗ đầu kỳ thi huyện, nay đặc biệt đến bái tạ. Thầy Triều, đây là chút lòng thành của nhà con. Minh Viễn, lễ tạ ơn thầy này của trò, quả thực rất có sức nặng đấy. Cha con nói không thể đi tay không được. Trò cũng không cản được đại ca. Vậy thì cứ để ở ngoài sân đi đại ngưu. Ngươi cứ đợi ở ngoài cửa. Ta có chuyện muốn nói với Minh Viễn. Dạ được ạ. Minh Viễn, bài thơ Mẫn Nông này của trò cũng là mơ thấy trong giấc chiêm bao sao. Vâng, trong mơ trò thấy một lão nông đang làm lụng dưới nắng, gắt mồ hôi nhỏ xuống đất bùn. Sau khi tỉnh dậy trò liền ghi lại 20 chữ này. Chuyện kiếp trước, giống như một giấc mộng dài, nói là mơ thấy chắc cũng hợp lý thôi. Cày đồng đang buổi ban trưa, mồ hôi thánh thót như mưa ruộng cày. Ai ơi bưng bát cơm đầy, dẻo thơm một hạt đắng cay muôn phần. Bài thơ này không có lấy một chữ khó, không có điển tích xa lạ nào, nhưng từng chữ đều chạm đến lòng người. Huyện lệnh họ Lưu, xuất thân Hàn Môn, là người hiểu rõ nỗi khổ của dân chúng nhất. Bài thơ này của trò đã gãi đúng chỗ ngứa của ông ấy rồi. Cho chỉ là đem sự vất vả của cha anh và đông đảo người nông dân viết ra một cách chân thực thôi ạ. Tốt lắm, không quên gốc gác, không hề kiêu ngạo. Minh Viễn trò còn giỏi hơn ta năm xưa nhiều. Ta 12 tuổi bắt đầu đi học, 18 tuổi đỗ kỳ thi huyện. Sau đó cha ta qua đời, ta phải chịu tang 3 năm. 3 năm sau ta lại đi thi phủ, mẫu thân lại lâm bệnh nặng. Đến khi ta vào lại trường thi, thì lại bị nhiễm phong hàn. Đến cả bài thi cũng chưa viết xong, đã bị người ta khiêng ra ngoài. Cả đời này của ta chỉ dừng lại ở bậc đồng sinh. Chỉ có thể mở lớp dạy trẻ này dạy vài đứa trẻ học chữ. Ta vốn tưởng rằng đời mình thế là hết rồi. Thầy ạ. Nhưng trò đã xuất hiện. Chỉ trong nửa năm ngắn ngủi, trò đã thông thuộc tứ thư, lại còn đỗ đầu kỳ thi huyện. Trò chính là học trò trong số đó là người xuất sắc nhất. Cầm lấy đi. Thầy đây là... Lý Thu Đồng của phủ học trường An Vị giáo dụ, đó là bạn đồng môn năm xưa của ta. Ông ấy chuyên về kỹ, không phải đuổi con đi đâu. Những gì ta có thể dạy con đều đã dạy hết rồi. Huống hồ các kỳ phủ thí và viện thí sắp tới đều được tổ chức ở phủ thành, sớm muộn
gì con cũng phải đến Trường An thôi. Dự thính tại phủ, học việc này tương đương với việc có được một suất học tạm tại trường chuyên cấp tỉnh. Phu tử đang đặt cược hết các mối quan hệ của mình lên người con rồi. Đã vào môn hạ của ta, trước tiên phải trọng quy củ. Cái tên Tam Ngưu này đậm mùi trợ búa quá. Ta ban cho con một tên tự sau này hãy gọi là Minh Viễn. Thái tổ triều ta cũng từng chăn trâu cày ruộng, con đến cả tôn sư trọng đạo cũng quên rồi sao? Ơn tái tạo của phu tử học trò khắc cốt ghi tâm. Đứng lên đi. Phu tử ngày mai học trò sẽ khởi hành đến phủ Trường An. Trước khi đi học trò, muốn tặng phu tử một bức chữ. Được. Tre non cao hơn cành tre già. Tất cả nhờ cây gốc già nâng đỡ. Sang năm lại có mầm xanh mới. Chồi non 10 trượng quanh đầm phượng. Tre non cao hơn cành tre già, tất cả nhờ cậy gốc già nâng đỡ. Tốt lắm. Ta dạy học đã 20 năm thu nhận được con làm trò đời này không còn gì hối tiếc. Minh Viễn đến phủ thành rồi phải xem nhiều nghe nhiều. Học sĩ ở đó so với hạng người như Trương Duẫn, Trần Bảo còn giỏi hơn gấp trăm lần. Con phải chuẩn bị tinh thần chịu khổ. Nhưng mà ta tin con nhất định sẽ thành công. Học trò nhất định sẽ mang công danh tú tài về đây. Hai hòm hành lý lớn thế này cứ như chuyển nhà vậy. Tam Lang phủ, thành đường xa mẹ đã hỏi thăm rồi. Người đọc sách ngồi cả ngày lòng bàn chân dễ bị nhiễm lạnh. Mẹ đã khâu cho con 30 đôi, miếng lót dày dày. 30 đôi à? Mẹ thế này thì nhiều quá. Hòm sách không đựng hết đâu. Không hết thì để đại ngưu cõng đi hỏng đôi nào thì vứt đôi đó. Tam Lang, phủ thành người đông hỗn loạn, con hãy để con dao này dưới gối. Đứa nào dám bắt nạt con cứ rút dao ra. Cảm ơn cha con biết rồi ạ. Anh ba, đây là đậu nành em rang cho anh để ăn dọc đường. Cảm ơn hổ niêu. Thằng cả đến phủ thành rồi có chuyện gì thì nghe lời Tam Lang, phải bảo vệ em trai cho tốt. Cha yên tâm, đứa nào dám động vào em ba của con sẽ xử đẹp nó. Cha mẹ Minh Viễn đi đây. Đây chính là phủ Trường An. So với huyện thành còn phồn hoa hơn nhiều. Đúng vậy, nhiều người quá, nhiều xe quá, còn có những tòa lầu này đều cao thật đấy. Văn Hiền Các. Ta nghe Văn Nhã nói rồi, đây là tiệm sách lớn nhất Trường An. Đại ca chúng ta vào xem sách trước, rồi mới đến khách sạn nghỉ chân. Được thôi Tam Lang để cứ xem đi, huynh vẫn chưa mệt. Trưởng quỹ có tuyển tập văn chương các kỳ thi tại phủ Trường An 10 năm gần đây không? Vị công tử này sành sỏi đấy, đây là cuốn cuối cùng rồi, 2 lượng bạc. Đắt thế sao? Đợi đã. Ồ, đây chẳng phải là huyện án thủ vương Minh Viễn của chúng ta sao nào? Dắt theo ông anh vác nồi sắt này của ngươi, đến phủ Trường An xin ăn à? Trương Doãn, người muốn ăn đòn à? Láo xược. Đây là phủ Trường An, không phải dưới quê của các ngươi. Ngươi dám động thủ ở đây, là muốn ngồi tù rồi sao? Trương Doãn là huynh sao? Trần Thời huynh đây chính là kẻ mà đệ đã nhắc với huynh con trai tên đồ tể đó kỳ thi, huyện gặp vận cứt chó, nên mới được hạng nhất, từ đó liền coi trời bằng vung. Hóa ra là ngươi một kẻ ngay cả cổng phủ học. Mở hướng nào cũng không biết như tên chân lấm tay bùn này, mà cũng đòi xem tuyển tập văn chương các kỳ thi sao? Tiểu nhị, cuốn sách này bản thiếu gia lấy. Ái cha Trần công tử ngài là lẫm sinh của phủ, học cuốn sách này, đương nhiên là để dành cho ngài rồi. Khoan đã. Mọi việc đều phải có. Trước có sau cuốn sách này, là tôi hỏi trước. Ở phủ Trường An, thân phận chính là quy tắc. Ta là sinh viên chính thức của phủ, học còn ngươi là một kẻ ngoại tỉnh. Ngay cả tư cách học nhờ cũng không có ngươi lấy gì mà tranh với ta. Vậy thì tôi sẽ dùng bạc để nói chuyện quy tắc.
chỉ là một kẻ bôn ba giang hồ, con gái nhà buôn, mà cũng dám ở địa giới văn phòng tứ bảo của phủ Trường An, la lối om sòm. Nhà buôn đắc tội gì ngươi sao? Mua bán là tiền trao cháo múc. Tiểu nhị, gói cuốn sách này lại. Khoan đã. Ta trả 20 lượng. Cuốn lập khoa văn tập này. Hôm nay trần thời, ta nhất định phải có được nó. Ngươi tưởng bổn tiểu thư không có tiền sao? Ta trả 50 lượng. Văn nhã, một bản chép tay đề, thi các năm giá gốc, chẳng qua chỉ 2 lượng. Trả giá cao như vậy không đáng đâu. Mua không nổi thì cứ nói thẳng đi Vương Minh Viễn. Ở huyện Hàm Thành ngươi ra vẻ ta đây thì thôi đi. Ha ha ha, đây là phủ Trường An một đứa con trai đồ tể như ngươi. Tốt nhất là mau cút xéo đi. Ngươi dám bảo tam đệ của ta cút sao? Hai vị, Văn Hiền, các mở cửa làm ăn cốt ở sự hòa khí. Ông chủ. Trần công tử là tài năng của phủ học, còn vị công tử này cũng là học sĩ đến dự kỳ thi phủ, đã đều là người đọc sách hay là cứ theo quy định cũ của Văn Hiên Các mà làm? Lấy văn kết bản. Ý của Văn lão bản là? Rất đơn giản, tôi ra một vế đối trong hai vị ai đối hay hơn thì cuốn sách này thuộc về người đó. Được thôi, Văn lão bản. Mời ra đề, ta cũng muốn xem thử tên con trai đồ tể dưới quê lên này có thể đối ra cái gì. Được rồi, vế đối ở đây. Ký ngụ khách gia lao thủ hàn song không tịch mịch. 11 chữ này đều mang bộ miền. Các bộ thủ hoàn toàn giống nhau, ý cảnh lại cô quạnh lạnh lẽo. Vế đối này khó, quá khó rồi. Toàn là bộ miên. Vế đối này quả thực cực khó. Có điều, hình như kiếp trước mình tình cờ thấy vế đối này trong tuyển tập. Các câu đối rồi. Chẳng phải ngươi là lâm sinh của phủ học sao? Lúc nãy chẳng phải nói rất to sao? Ngươi đối đi chứ? Ngươi thì biết cái gì? 11 chữ này toàn bộ miên chính là một vế đối tuyệt hảo hiếm thấy. Chữ nghĩa chỉnh tề, ý cảnh lại thâm sâu, đâu có dễ đối như vậy. Đối không được thì cứ nói là không được tìm cớ làm gì chứ. Vậy thì đã sao? Ta đối không được thì tên con trai đồ tể này chắc chắn cũng không đối được, cùng lắm cũng chỉ là hòa thôi. Ai nói là ta đối không được? Thật là cuồng ngôn. Cho ngươi thời gian 1 nén nhang. Nếu ngươi không đối được thì cút khỏi Văn Hiên Các. Không cần đến 1 nén nhang. Văn lão bản, mượn bút một chút. Vương công tử, mời. Đối xong rồi, mời Văn lão bản thưởng lãm. Mê đồ viễn tị thối hoàn liên kính phản tiêu giao. 11 chữ này đều có bộ xước. Bộ xước đối với bộ miên. Ký ngụ khách gia. Đối với mê đồ viễn tị, hàn song không tịch mịch đối với liên kính phản tiêu giao. Đối hay lắm. Không thể nào. Chỉ là con trai của một gã đồ tể mới học chưa đầy 1 năm. Sao có thể đối được vế dưới như thế này? Chắc chắn là gian lận. Nhất định là đã nghe qua vế đối này ở đâu đó rồi. Vế trên này là do ta tự nghĩ ra, suy nghĩ bấy lâu vẫn không tìm được vế dưới. Không ngờ hôm nay lại được Vương công tử đây đối ra. Đa tạ Văn lão bản. 2 lượng bạc cũng đắt quá rồi. Nhưng thời gian học vỡ lòng của mình ngắn, vì kỳ thi phủ cũng chẳng còn cách nào khác. Chỉ là phải nghĩ cách kiếm thêm tiền thôi. Vương Minh Viễn đúng không? Ta nhớ tên ngươi rồi. Trên trường thi phủ. Để xem bộ. Xước này có cứu được ngươi không? Cứ chờ mà xem. Ngươi không đắc ý được lâu đâu. Minh Viễn, căn nhà này muội tìm cho huynh cũng không tệ chứ. Nơi này thật thanh tịnh giữa phố. Thị ồn ào đúng là rất tốt. Nhưng mà Văn Nhã, sao muội cũng đến phủ Trường An vậy? Vì cha muội bảo, chỉ làm nghề tiêu cục kiếm được chút tiền công vất vả thôi. Ông ấy muốn lập đội thương nhân riêng ở phủ Trường An để buôn bán hàng hóa Nam Bắc, vì thế muội cũng đi theo luôn. Hóa ra là vậy. Nếu nhà họ Trương lập đội thương nhân buôn bán sau này, nếu có mối nào tốt, có thể hợp tác với họ. Khoa cử tốn kém quá tiền trong nhà, không thể cứ tiêu mãi thế này được. Trương tiểu thư sau này, muội cứ đến huynh sẽ làm bánh mì kẹp thịt cho muội ăn mỗi ngày. Được, huynh đại ngưu, quyết định vậy đi. Đúng rồi, Minh Viễn, sắp tới huynh có dự tính gì không? Cứ ở trong căn nhà này học về thôi sao? Đây là thư giới thiệu của phu tử họ. Triệu gửi cho Lý giáo dụ của phủ học. Trường An huynh định sáng mai sẽ đi bái kiến Lý giáo dụ để xin một suất dự thính tại phủ học. Phủ học sao? Cái tên vừa bị huynh thắng đối câu ở tiệm sách lúc nãy trần thời, hắn chính là lẫm sinh của phủ học đấy. Nhà hắn mở mấy tiệm gạo ở phủ Trường An lại có tiền có thế.
Huynh mà vào phủ học, e là hắn sẽ gây khó dễ cho Huynh. Nếu hắn gây khó khăn cho Huynh về học thuật, Huynh sẽ tiếp chiều thôi. Còn nếu dùng thủ đoạn hèn hạ, Kẻ nào dám ăn hiếp Tam Lang của ta sẽ đập nát đầu hắn. đại ca, đây là phủ Trường An, đừng có hở ra là đòi đánh đòi giết. Dù sao thì cũng không để ai bắt nạt Huynh được. Học tử Vương Minh Viễn của trấn Vĩnh Lạc tuân lệnh ân sư Triệu Văn Khải đến cầu kiến. Lý giáo dụ phiền ông vào thông báo giúp. Ngươi cứ đợi đó đi. Ồ, Đây chẳng phải là Vương Minh Viễn, con trai tên đồ tể, sao định đến phủ học của bọn ta xin ăn đấy à? Trần Thiếu, đây chính là tên nhà quê đến từ trấn Vĩnh Lạc mà huynh nói đó, sao nhìn bộ dạng nghèo kiết xác này chẳng giống người đọc sách chút nào. Chỉ là con trai của một tên đồ tể thôi. đồ mồ lợn, mau cút xéo đi cho khuất mắt. Ha ha ha, đây không phải là nơi hạng người như ngươi có thể đứng bậc thềm của phủ học, là do triều đình xây cho người đọc sách. Ngươi đứng được thì ta đương nhiên cũng đứng được, thật là không biết lượng sức. Cai cổng, phủ học là nơi trang nghiêm, đâu phải hạng tôm hạng tép nào. Cầm phong thư rách nát là có thể vào được, mau đuổi hắn đi cho ta. Luật lệ đại dung, tú tài, sinh viên và người được phu tử địa phương tiến cử đều có tư cách cầu kiến giáo dụ của phủ học. Ngươi dám dùng luật lệ đại dung để ép ta sao? Ai đang lớn tiếng làm ồn trước cổng phủ học vậy? Học trò Trần Thời bái kiến Lý giáo dụ. Trần Thời, ngươi dám la lối om sòm trước cửa phủ học sao? Thật là ra thể thống gì? Thưa giáo dụ, kẻ này là con trai của một tên đồ tể dưới quê, cầm theo một bức thư không rõ từ đâu ra, mà cứ đòi xông vào phủ học cho bằng được. Học trò e rằng hắn sẽ làm vấy bẩn sự thanh cao của phủ học, nên mới lên tiếng ngăn cản. Học trò là Vương Minh Viễn, người ở trấn Vĩnh Lạc, huyện Hàm Ninh tuân lệnh ân sư Triệu Văn Khải đến cầu kiến giáo dụ Triệu Văn Khải. Một lão đồng sinh ở cái nơi nghèo nàn rách nát, ngươi chỉ là con trai của một tên đồ tể, cầm đại một tờ giấy lộn Mà dám đến phủ học Trường An để ăn vạ sao? Ngươi coi phủ học là cái chuồng lợn nhà ngươi chắc. Trần Thời, im miệng lại. Văn Khải huynh là bạn đồng môn năm xưa của ta. Học vấn của huynh ấy không biết cao hơn ngươi bao nhiêu đâu. Giáo dụ, học trò không biết. Giáo dụ. Hừ. Văn Khải huynh, trong thư có nói, người thiên tư thông minh, là một nhân tài cho khoa cử, nhưng muốn vào được phủ học, ta còn phải kiểm tra một phen. Xin giáo dụ ra đề. Ngươi nghe cho kỹ đây, luận ngữ có câu, quân tử bất khí. Chu Tử Chu giải rằng, khí là mỗi thứ đều có công dụng riêng. Hai cách nói này liệu có mâu thuẫn với nhau không? Đây là bài luận chuyên sâu, chỉ có trong kỳ thi, Hương hắn tuyệt đối không trả lời được đâu. Đúng vậy, hắn chắc chắn không vào được phủ học của chúng ta đâu. Bẩm giáo dụ, hai điều này không mâu thuẫn. Nói tiếp đi. Chu Tử giải thích về công dụng định sẵn của vật khí, nhằm làm nổi bật lời Khổng Tử, rằng quân tử phải cầu thông đức, quân tử lấy đạo làm gốc, lấy khí làm dụng, dù mượn khí để thành sự, nhưng cuối cùng vẫn lấy việc làm, sáng tỏ đạo làm đích đến. Nếu lấy đề bài này để làm văn bát cổ, thì phần phá đề nên làm thế nào để tiếp nối cuộc tranh luận giữa đạo và khí? Phá đề có thể viết, thánh nhân bất khí, chỉ có đạo mới quán thông được. Khí thừa đề thì viết, khí như thuyền xe, mỗi thứ đều có công dụng riêng, đạo tựa sông dài, vạn dòng chảy đều quy về một mối. Trả lời hay lắm. Trần Thời, ta hỏi ngươi, quân tử vụ bản, bản lập nhi đạo sinh, phần phá đề phải làm thế nào để tiếp nối chữ bản? Học trò nghĩ rằng chữ bản nằm ở. Sao vậy? Ngươi đường đường là một lẫm sinh của phủ học, mà ngay cả kinh nghĩa cơ bản cũng không trả lời được, lại dám đứng ngoài cửa ngăn cản. Người cầu học, mà tài hèn học mòn, lại còn lòng dạ hẹp hòi. Về nhà chép phạt đại học và trung dung, mỗi cuốn 10 lần, ngày mai nộp cho ta. Rõ, học trò xin nhận phạt. Văn Khải huynh quả không nhìn lầm người. Vương Minh Viễn, sau này ngươi có thể đến phủ học dự thính, nhưng nếu bài vở, tuyệt đối không được lười biếng, rõ chưa? Học trò đã rõ, tạ ơn giáo dụ. Đúng là học phủ cao nhất của phủ Trường An. Việc giảng dạy còn liên quan đến trị thủy, biên phòng tiền lương và các đại sự quốc gia. Nếu không nhờ Triệu phu tử xin cho tôi tư cách dự thính này, thì e là ngay cả rìa của đề thi tôi cũng chẳng chạm tới được. Bài tập hôm nay là làm một bài sách, luận đề bài là bàn về tào vận và biên phòng, ngày mai nộp bài. Vương Minh Viễn, tào vận là huyết mạch lương thực quốc gia, biên phòng là quân vụ 9 vùng biên ải. Một kẻ suốt ngày ở chợ xem mổ lợn như ngươi đã thấy thuyền lương trên kênh đào bao giờ chưa? Đã thấy khói lửa nơi biên ải bao giờ chưa? Với đề bài này, chắc ngươi còn chẳng biết phải đặt bút từ đâu đâu nhỉ? Tôi có đặt bút được hay không? Ngày mai trên bài thi tự khắc sẽ rõ. Cần gì ngươi phải ở đây lại nhải? Một tên dự thính như ngươi mà dám cãi lại sao? Xong hả?
Trần thời ngươi ở Minh Luân Đường lớn tiếng ồn ào bắt nạt đồng môn, là muốn bị phạt chép 10 lần cuốn đại học nữa sao Trần Tự? Ngươi bớt quản chuyện bao đồng đi. Để ta xem ngày mai hắn nộp giấy trắng. Lý giáo dụ liệu còn có giữ hắn lại dự thính nữa không? Chào huynh đài, tại hạ là Trần Tự Đề, bài tào vận và biên phòng này quả thực rất vĩ mô. Nếu có chỗ nào không hiểu sau giờ học, chúng ta có thể cùng nhau thảo luận. Đa tạ ý tốt của Trần huynh, nhưng tôi nghĩ mình có thể hoàn thành được. Đại ca, đệ về rồi đây. Tam lang, đệ về rồi đấy à? Đệ cứ đi đọc sách trước đi. Đại ca chặt chỗ xương này, rồi hầm canh xương cho đệ bồi bổ trí não. Ôi mẹ ơi à. Sao người trong thành thấy ta mà cứ như gặp ma vậy? Anh không ăn à? Anh ăn rồi, Tam lang. Thật ra có chuyện này, anh muốn bàn bạc với chú một chút. Anh cứ nói đi. Chẳng là hôm nay anh đi chợ đông mua thức ăn. Thấy có một tiệm thịt đang tuyển người mổ lợn pha thịt. Ông chủ bảo tiền công trả theo ngày chỉ làm mấy canh giờ buổi chợ sớm thôi. Anh định đi làm sao? Phải anh tính thời gian rồi. Làm xong việc về vừa hay có thể nấu cơm cho chú. Không lỡ việc đâu. Nhưng mà... Anh à, có phải anh sợ làm một người đọc sách như em bị mất mặt không? Phủ Trường An này không giống thôn Thanh Thủy của mình. Quanh chú toàn là các công tử, thiếu gia nhà giàu. Ngày nào anh cũng đi mổ lợn. Người đầy mùi tanh hôi. Nếu để họ biết được, anh sợ họ sẽ coi thường chú. Anh à, tổ tiên nhà họ Vương, chúng ta đời đời đều là thợ mổ lợn. Kiếm tiền bằng chính đôi tay và sức lực của mình rất đường đường chính chính. Cha năm xưa cũng là đồ tể nổi danh khắp 10 dặm 8 làng. Cái nghề này chính là cái gốc của nhà mình. Sống bằng nghề của mình, không trộm không cướp sao lại mất mặt được chứ? Anh muốn làm thì cứ đi làm đi, chỉ cần đừng để bản thân bị mệt là được. Em mãi mãi là em trai của anh. Với tư cách là con trai của đồ tể, em trai của thợ mổ lợn, em thấy rất tự hào. Tam lang ngoan lắm. Nghe chú nói vậy mai anh sẽ đi làm luôn. Ngon quá, bánh này chắc dạ thật đấy Tam đệ. Chú mau ăn đi. Ăn xong thì lo mà ôn bài. Nói xuông hải nước làm thật hương bang. Những người lao động cần cù như anh mới chính là cái gốc của quốc gia vận tải đường thủy, chuyển lương để làm đầy kho tàng. Phòng thủ biên cương sửa sang giáp trụ để củng cố bờ cõi. Cả hai đều là trọng trách của quốc gia. Nhưng chi phí tốn kém muôn vàn. Sức dân thì có hạn. Trần Thời đứng lên. Học trò có mặt giáo dụ. Nhưng bài sách luận của học trò đứng đầu bảng. Biên phòng chống trải nên tăng thêm 3 phần thuế nông để bổ sung quân nhu. Vận tải đường thủy chậm trễ nên cưỡng bách 10 vạn nông dân dọc sông mở rộng lòng sông. Đây là do trò viết sao? Chính là do học trò viết. Học trò cho rằng bệnh nặng cần dùng thuốc mạnh. Đây là kế sách giúp đất nước giàu mạnh, quân đội tinh nhuệ. Vậy ta hỏi trò, nếu tăng thêm 3 phần thuế nông bách tính lấy gì để lấp bụng? Cưỡng bách 10 vạn nông dân ruộng vườn, ai sẽ cày cấy? Giáo dụ, học trò. Ngồi xuống thân là lẫm sinh của phủ học, mà không biết nỗi khổ của dân gian nói xuông hại nước đúng là một tờ giấy toàn lời cản rỡ. Xem tiếp bài này. Mở bài viết về vận tải lương thực để làm đầy kho lẫm tu sửa giáp trụ nơi biên cương để củng cố bờ cõi. Tuy nhiên phí tổn cực lớn, sức dân lại gian nan. 8 chữ này ta cho rằng đã đánh thẳng vào yếu điểm của quốc khố và dân sinh đại ung. Vương Minh Viễn đứng lên. Học trò có mặt. Bài thi này là do trò làm sao? Thưa, chính là do học trò làm. Rất tốt. Trò hãy nói về đối sách của mình xem. Học trò cho rằng có thể lập tại các châu phủ,
Dọc sông các thường bình thương năm, được mùa lúa rẻ quan phủ mua vào theo giá bình ổn. Năm mất mùa lúa, đắt quan phủ bán ra với giá giảm. Như vậy vừa giảm hao tổn vận tải, lại có thể bình ổn giá lương thực địa phương. Thường bình thương bình ổn giá lương thực. Lập thường bình thương bình ổn giá lương thực. Rõ ràng là triều đình tranh lợi với dân. Thương nhân không có lời để kiếm tất yếu, đường lương thực sẽ bị cắt đứt. Thưa giáo dụ, kế này là họa quốc ương dân năm, được mùa lúa rẻ hại nông dân. Thương buôn lương thực, thừa cơ ép giá tích trữ. Năm mất mùa, lúa đắt hại dân chúng, thương buôn lương thực đẩy giá lên cao, khiến dân tị nạn đầy đường. Việc lập thường bình thương chỉ là để ngăn chặn hành vi tích trữ đầu cơ, những hành động đen tối kiếm trác trên tai họa quốc gia. Triều đình không can thiệp vào thương nhân, đó là quy củ từ xưa đến nay. Trò làm thế này là đang phá hỏng quy củ. Giáo dụ, các vị đồng môn, ở thành phủ Trường An, 3/10 tiệm gạo đều là của nhà Trần Thời. Những ngày trước vùng lân cận phủ Trường An chỉ mới hạn hán nửa tháng, mà giá lương thực ở tiệm gạo nhà họ Trần đã tăng lên 2 phần. Trần Thời phản đối lập thường bình thương. Chẳng qua Trần Thời, ngươi ngậm máu phun người. Trật tự. Trần Thời, nhà ngươi mở tiệm gạo. Ngươi đương nhiên đứng trên lập trường của thương nhân lương thực, nhưng khoa cử tuyển chọn hiện tại là chọn những bậc giường cột nước nhà, biết mưu cầu phúc lợi cho thiên hạ chúng sinh. Thưa giáo dụ, học trò. Bài sách luận này của Vương Minh Viễn nội dung sâu sắc, đánh đúng vào tệ nạn thời nay. Vậy nên bài khóa lần này, Vương Minh Viễn xếp hạng giáp nhất, Trần Thời xếp hạng bính cuối bảng. Tạ ơn giáo dụ đã chỉ bảo. Trần thiếu gia còn gì chỉ giáo không? Vương Minh Viễn, ngươi đừng có mà đắc ý. Cái bài sách luận rách nát đó của ngươi, cho dù Lý giáo dụ có cho. Ngươi hạng giáp thì đã sao? Ta nói cho ngươi biết, đắc tội với Trần gia ta ở phủ Trường An này, ta sẽ khiến ngươi ngay cả kỳ thi phủ vào tháng sau cũng không bước chân vào nổi. Khẩu khí lớn thật đấy. Trần Thời, nhà ngươi mở mấy cái tiệm gạo nát mà cũng dám coi mình là thổ hoàng đế của phủ Trường An sao? Có muốn ta bảo đoàn thương buôn của cha ta đi xuống phương Nam vận chuyển mấy thuyền gạo giá rẻ về đây, đánh sập giá gạo ở tiệm nhà ngươi không? Trương Văn Nhã, đây là chuyện giữa những người đọc sách với nhau, một đứa con gái hoang dã như cô bớt xen vào đi. Bổn đại tiểu thư hôm nay cứ xen vào đấy. Ngươi làm gì được ta nào? Núp sau lưng phụ nữ. Thì có bản lĩnh gì chứ? Vương Minh Viễn, chúng ta cứ đợi đấy mà xem. Minh Viễn, huynh không sao chứ? Không sao, đa tạ muội đã giải vây Văn Nhã. Sao hôm nay muội lại đến phủ học thế này? Đoàn thương buôn mới của cha muội vừa vào thành, muội tiện đường ghé qua thăm huynh, không ngờ lại gặp phải cái tên bán gạo này. Chỉ là hôm nay huynh có tranh luận với hắn trên lớp, nên lại nảy sinh thêm mâu thuẫn. Minh Viễn, Trần gia ở phủ Trường An có tiền có thế. Hắn học vấn không bằng huynh, nhưng huynh phải đề phòng hắn giở trò đâm lén sau lưng. Huynh sẽ cẩn thận hơn. Nhưng nếu huynh có chuyện gì muội nhất định sẽ không tha cho hắn đâu. Đi thôi Minh Viễn, huynh đi cùng muội dạo quanh phủ Trường An một chút đi. Ái chà thiếu gia, ai đã chọc giận ngài đến mức này vậy? Chính là cái tên mà ta đã nhắc với ngươi trước đây, con trai tên đồ tể từ dưới quê lên. Hắn ta đã viết một bài sách lược, mà dám đề xuất triều đình xây dựng kho thường bình để bình ổn giá lương thực. Nếu bài thi này mà để phủ Doãn đại nhân nhìn thấy, thì việc làm ăn ở tiệm gạo nhà ta còn làm ăn gì được nữa. Thiếu gia bớt dần, một kẻ từ nơi khác đến muốn tham gia kỳ thi phủ ở phủ Trường An, thì cũng phải bước vào được trường thi đã. Ý ngươi là sao? Tôi đã điều tra rồi, đại ca của thằng nhóc đó dạo này đang làm thuê mổ lợn ở tiệm thịt họ. Trương chúng ta chỉ cần gán cho đại ca hắn một tội danh bất kỳ rồi tống vào đại lao. Đến lúc đó hắn còn tâm trí đâu mà đi thi phủ nữa. Ý hay đấy. Ngươi đi làm ngay đi. Ta muốn cho hai anh em nhà nó sau này không thể sống nổi ở phủ Trường An này nữa. Đại ngưu, tay nghề của cậu đúng là không chê vào đâu được. Xử lý xong nửa con này là cậu có thể về nghỉ ngơi rồi. Dạ vâng, đa tạ trưởng quỷ. Tôi phải mau chóng về nấu cơm cho tam đệ đây. Ồ, đây chính là đại ca của vị án thủ huyện Vĩnh Lạc đó sao? Nhìn trông chẳng khác gì con gấu đen, sao để đệ hắn lại khác thế nhỉ? Thì có gì mà khác chứ? Đều là con của Phương đồ tể trong bụng, thì có được mấy chữ đâu.
Nghe nói cái tên Vương Minh Viễn đó đã chép bài của người khác trong kỳ thi huyện mới giành được chức án thủ. Giữ cái mồm cho sạch sẽ chút đi. Tam đề của ta là dựa vào thực lực thật sự để thi đỗ đấy. Còn dám nói nhăng nói cuội nữa thì đừng trách tôi không khách sáo. Sao nào? Bị nói trúng tim đen nên thẹn quá hóa giận rồi à? Đứa em trai gian lận nhà ngươi sớm muộn gì cũng bị đuổi khỏi phủ học thôi. Người chán sống rồi. Giết người rồi. Đồ tể giết người giữa đường rồi. Huynh đệ của tôi học máu rồi, tắt thở rồi. Tôi đâu có dùng sức mạnh thế. Sao hắn lại... Đại Ngưu, huynh gây họa lớn rồi đánh nhau trên phố khiến người ta trọng thương, chuyện này là phải ngồi tù đấy. Hành hung giữa đường gây thương tích nặng. Ai làm? Quan sai đại nhân chính là tên cao to đen hôi này. Hắn đánh huynh đệ tôi đến mức hộc máu ngất lịm đi rồi. Giữa thanh thiên bạch nhật mà dám đánh người bị thương, theo ta về Đại Lao Nha Môn một chuyến. Là hắn sỉ nhục đệ tôi trước còn nhổ nước bọt vào thịt. Bản sai chỉ thấy trên đất đang nằm một người trọng thương hộc máu. Có gì muốn nói thì lên giá hình trong Đại Lao mà nói. Mình không thể cứ thế mà giết tên này được, nhưng nếu mình phản kháng, sẽ là chống đối người thi hành công vụ. Tội càng thêm nặng là sẽ liên lụy đến Tam Lang. Tôi đi với các ngươi. Dám làm dám chịu. Không liên quan gì đến tam đệ của tôi hết. Minh Viễn, đừng viết nữa, huynh Đại Ngưu bị nha môn bắt rồi. Cái gì? Chuyện này là sao? Tớ nghe nói có kẻ sỉ nhục cậu gian lận huynh Đại Ngưu, tức quá, nên đẩy hắn một cái, sau đó hắn ngã lăn ra hộc máu rồi ngất lịm đi. Nha dịch nói huynh Đại Ngưu giữa đường đánh người trọng thương, đã bị xích đưa đến phủ nha vào Đại Lao rồi. Không thể nào. Đại ca tuy sức dài vai rộng, nhưng ra tay luôn có chừng mực. Một nam tử Hán trưởng thành, sao có thể chỉ bị đẩy một cái mà đã hộc máu ngất đi được? Tớ cũng thấy không thể nào, nhưng giờ huynh Đại Ngưu đã bị bắt đi rồi. Hôm qua Trần Thời vừa ở ngoài cổng phủ học tuyên bố không để tớ đi thi. Hôm nay đại ca đã xảy chuyện. Đây chắc chắn là cái bẫy do Trần Thời bày ra, muốn hủy hoại tư cách thi cử của tớ Văn Nhã. Tớ nhất định không thể để đại ca xảy ra chuyện được. Mau đến chợ Đông chặn bọn họ lại. Đứng lại. Kẻ nào dám cản trở quan sai làm nhiệm vụ? Minh Viễn, sao để lại tới đây? Đại ca, huynh đừng lo, sẽ không sao đâu. Tại hạ là Vương Minh Viễn, học viên dự thính của phủ học. Hai vị quan sai nói đại ca tôi làm người khác trọng thương, đã có đại phu đến giám định vết thương chưa? Huynh đệ của ta nôn ra nhiều máu thế này gọi mãi không tỉnh, còn giám định cái gì nữa, cứ bắt hắn vào Đại Lao trước đã. Vậy thì không cần đại phu nữa, để tôi giám định cho. Ngươi định làm gì? Muốn giết người diệt khẩu sao? Đừng động đậy. Vết máu màu đỏ sẫm rìa, không có cục máu đông, không có mùi tanh của máu, ngược lại còn có một mùi tanh hôi thoang thoảng. Đây chắc là máu đọng khi giết lươn để lại. Đã là trọng thương hôn mê. Vậy tôi sẽ dùng phương pháp dân gian ở quê để cứu hắn tỉnh lại. À, đau. Wow, sống lại rồi. Lúc nãy chẳng phải sắp chết rồi sao? Mọi người nhìn cho kỹ nhé. Một người trọng thương nôn ra máu hôn mê bất tỉnh mà có thể nhảy cao như vậy, kêu to như thế được sao? Hắn rõ ràng là đang giả chết. Ngươi đâm ta làm gì? Ta vốn dĩ sắp tỉnh rồi. Quan sai đại nhân luật lệ đại ung, kẻ tống tiền vu khống sẽ bị trị tội ngược lại. Nay kẻ này giả chết bị vạch trần ngay trên phố các người nên bắt hắn mới đúng.
Cho dù hắn giả chết, thì việc Vương Đại Ngưu đánh người trên phố cũng là sự thật. đại ca Vương Đại Ngưu của ngươi phải theo ta vào đại lao hầu tòa. Đi. Kẻ này rõ ràng làm giả vết thương các người đổi trắng thay đen, rốt cuộc là ai đã đưa tiền cho các người để các người làm việc tận lực như thế? Nói bậy bạ, ngươi dám cản trở công vụ chúng ta sẽ bắt cả ngươi luôn. Ta là đại tiểu thư của Trấn Viễn Tiêu Cục, các người dám động vào huynh ấy xem. Trấn Viễn Tiêu Cục thì đã sao? Chống đối quan phủ cũng là tội chết. Uy quyền của quan lớn gớm nhỉ. Lão Phu đây muốn xem thử ai dám ở trước mặt Lão Phu mà động vào học tử của phủ học. Bái kiến thông, phán đại nhân. Các người dám bắt người ngay trên phố sao? Người này đã phạm luật gì? Bẩm đại nhân, người này đánh nhau trên phố, đánh người dân này đến mức hộc máu. Trọng thương chúng tôi cũng chỉ phá án theo luật thôi. Minh Viễn, đây là thông phán đại nhân. Người có nỗi oan gì, cứ nói thẳng ra là được. Thông phán đại nhân, việc người này bị thương hoàn toàn là giả mạo. Hai tên nha dịch này không gọi đại phu tới khám nghiệm, mà chỉ dựa vào lời nói một phía đã muốn cưỡng chế bắt giữ. Huynh trưởng của tôi, xin thông phán đại nhân hãy chủ trì công đạo. Ngươi nói hắn giả vờ bị thương. Vậy ngươi có bằng chứng gì không? Đại nhân xin hãy nhìn. Nếu là máu người khi rời khỏi cơ thể và tiếp xúc với không khí sẽ đông lại thành những cục máu màu nâu đen, nhưng vết máu này màu đỏ sẫm và bóng lại không hề có cục đông. Đây rõ ràng là máu lươn mà những người bán hàng ngoài chợ thu thập được khi giết lươn. Ngươi nói vậy, đây chính là máu của huynh đệ ta. Đại nhân đang hỏi, hãy khai báo thành khẩn, số máu này từ đâu mà có? Là do ai sai khiến? Đại nhân tha mạng, tiểu nhân khai, tiểu nhân xin khai, tiểu nhân khai, hết tiểu nhân khai mà. Số máu này là mua ở chợ sáng nay. Vậy là ai đã sai khiến ngươi? Là người của tiệm gạo nhà họ Trần. Ngươi đừng có nói bậy nhé. Là tôi, là Thảo Dân đã sai khiến. Ngươi lại là ai? Tại sao lại sai bảo bọn chúng hãm hại Vương Đại Ngưu? Bẩm thông phán đại nhân, là Thảo Dân hồ đồ. Hôm trước Thảo Dân đi mua thịt lợn, thấy Vương Đại Ngưu này thái độ hống hách không chịu giảm giá. Thảo Dân đem lòng oán hận nên đã bỏ ra một khoản tiền muốn tống Vương Đại Ngưu vào đại lao vài ngày để trút giận. Hắn chỉ là người làm thuê, không phải ông chủ. Chỉ vì thịt lợn không chịu giảm giá mà ngươi trút giận lên người hắn sao? Phải, tiểu nhân hồ đồ rồi. Lời hắn nói có đúng là sự thật không? Đúng. Chính là hắn đã đưa tiền bảo tôi hãm hại Vương Đại Ngưu. Lưu trưởng quỹ, Trần gia chúng ta bình thường đối xử với ngươi không tệ. Sao ngươi có thể lén lút sau lưng ta làm ra những chuyện vu khống, hãm hại hèn hạ như thế này? Ngươi làm ta quá thất vọng rồi. Là lỗi của tiểu nhân. Tiểu nhân có lỗi với Đông gia. Có lỗi với thiếu gia. Người đâu? Đem gã thương nhân vu khống này cùng với hai tên dân đen này tất cả tống vào đại lao. Còn về hai tên không phân biệt trắng đen đã tùy tiện bắt người này, mỗi tên phạt 30 trượng đuổi khỏi nha môn. Đại nhân tha mạng. Đại nhân tha mạng. Đại nhân tha mạng. Hai người này kẻ xứ người họa, rõ ràng là bỏ xe giữ tướng hãm hại. Đại ca, chắc chắn là do Trần Thời sắp đặt. Hôm nay không làm gì được hắn, nhưng món nợ này nhất định phải ghi nhớ. Tạ ơn Thanh Thiên đại nhân. Ngươi tên là Vương Minh Viễn. Học trò chính là hắn. Ngươi khá lắm, gặp chuyện không hoảng loạn, suy nghĩ thấu đáo, lại còn quan sát tỉ mỉ. Bản quan ghi nhớ tên ngươi rồi. Đa tạ đại nhân khen ngợi. Minh Viễn, những thủ đoạn ngoài trường thi rốt cuộc cũng không thể lên được mặt bàn. Đối với ngươi mà nói, kỳ thi phủ sắp tới mới là quan trọng nhất. Đừng vì những kẻ rảnh rỗi mà làm loạn tâm trí. Học trò đã rõ. Đại ca, anh uống ngụm nước đi đã. Tam Lang, có phải đại ca ngốc quá không? Suýt chút nữa là anh phải vào đại lao rồi. Nếu như vì anh mà làm lỡ kỳ thi phủ của chú, thì anh làm sao đối diện được với cha mẹ đây? Đại ca, đây không phải lỗi của anh. Chuyện hôm nay thực chất là cái bẫy của Trần Thời. Trần Thời chính là gã công tử đã đối câu đối với anh ở tiệm sách đấy. Tên trưởng quầy râu chữ bát đó chính là quản sự của tiệm gạo nhà họ Trần Trần Thời. Tranh luận không lại, em ở phủ học nên mới nghĩ ra chiêu trò hèn hạ này vu oan cho anh vào tù, để khiến em không thể tâm trí mà thi cử. Thực ra là em đã liên lụy đến anh. Cái đồ súc sinh này, anh đi tìm hắn tính sổ. Đại ca, đứng lại. Tam Lang hắn đã bắt nạt đến tận đầu tận cổ chúng ta rồi, chẳng lẽ cứ thế mà bỏ qua sao? Đây là phủ Trường An, nhà hắn có tiền có thế, nếu không có bằng chứng ngược lại sẽ bị người ta nắm thóp. Muốn đánh bại, hắn chỉ có thể ở trên trường thi thắng hắn một cách đường đường chính chính.
Đợi đến khi em có được công danh, mọi thứ mới có thể thay đổi. Được rồi đại ca nghe chú vậy. Sau này ở bên ngoài anh tuyệt đối sẽ không động thủ. Không để bọn chúng có cơ hội nắm thóp. Thời gian này anh tạm thời đừng đến tiệm thịt nữa. Cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Văn Nhã, cô sao thế, sao trông mặt mày ủ rũ thế kia? Cũng không có gì huynh đại ngưu, không sao là tốt rồi. Chỉ là tôi thấy cha tôi dạo này sầu đến mức cơm ăn không nổi, nên tôi cũng sầu theo. Trương bá phụ gặp khó khăn gì sao? Cha tôi dạo trước có thu mua một lô trà đen bánh lớn. Đi đường bị dính mưa. Kết quả hôm nay mở kho ra xem thì trên bánh trà mọc đầy những đốm mốc màu vàng. Lô hàng này mà không bán được thì tiền vốn của cha tôi coi như mất trắng. Văn Nhã, có thể cho tôi xem thử nó trông như thế nào không? Đây, lúc tôi ra ngoài có tiện tay bẻ một miếng anh xem, hỏng hết cả rồi. Trà đen bị ẩm đốm mốc màu vàng. Đây chẳng phải là nấm Eurotium cristatum sao? Đây chính là loại trà quý giá ở kiếp trước trà phục chuyên Kim Hòa. Đây quả là thứ tốt đấy. Văn Nhã, trà này không có hỏng. Mau, cô dẫn tôi đi gặp Trương bá phụ đi. Nhanh tay dọn đống trà hỏng này đi, mang hết ra ngoài thành mà đốt nhìn mà thấy bực mình. Chà, đợi chút đã. Văn Nhã con đưa Minh Viễn đến đây làm gì ở đây, đang lộn xộn lắm. Trương bá phụ, số trà này có lẽ cháu có cách xử lý. Đúng là không có mùi ẩm mốc, mà trái lại còn có một mùi hương hoa nấm thoang thoảng. Trương bá phụ, những đốm vàng trên này thực ra không phải bị mốc đâu mà là kim hoa, cực phẩm trong các loại trà. Sau khi xử lý sơ qua dùng để pha trà sẽ còn ngon hơn nữa. Minh Viễn hiền điệt, không phải cháu đang an ủi ta đấy chứ, trà đã mốc rồi mà còn uống được sao? Nếu bá phụ không tin thì giờ hãy sai người lấy lò than nhỏ, ấm sắt và nước sạch tới đây, cháu sẽ tự tay pha một bát cho người nếm thử. Được, người đâu mau đi lấy lò than tới. Thơm quá đi mất. Bá phụ xin hãy thưởng thức. Vị vào miệng thật đậm đà, không hề có chút đắng chát nào. Uống xong cảm thấy cổ họng ngọt thanh. Cái này còn ngon hơn bất kỳ loại hắc trà nào mà ta từng uống trước đây. Thưa bá phụ, loại kim hoa này chỉ trong những điều kiện khí hậu cực kỳ ngẫu nhiên mới sinh ra được. Vậy nên lô trà này của người không những không phải trà bỏ đi, mà còn là cực phẩm trời ban. Minh Viễn hiền điệt, lúc trước cháu đến Trấn Viễn Tiêu Cục cầu cứu, ta còn suýt nữa đã đuổi cháu đi. Nếu không có gia mẫu đứng ra thì ta đã phạm sai lầm lớn rồi. Hôm nay cháu lại ra tay cứu lấy cả cơ nghiệp và mạng sống của thương đội họ. Trương Đức Hải, ta thật hổ thẹn quá. Ơn nghĩa này ta sẽ luôn ghi tạc trong lòng. Không biết hiền điệt có sẵn lòng dạy cách chế biến loại trà kim hoa này không? Tiêu cục của chúng ta sẽ phụ trách bán hàng lợi nhuận chia đôi. Cháu thấy thế nào? Bác Trương bắt góp nhân công, địa điểm và kênh tiêu thụ. Chia đôi lợi nhuận cháu chiếm hời lớn quá rồi. Nếu không có cháu, số trà này bác đã đem đốt từ lâu rồi. Nhà họ Trương ta tuyệt đối không để cháu chịu thiệt, cứ chia đôi đi. Tiểu nhị, lấy giấy bút ra đây. Đại ca, thời gian này không được đến tiệm thịt nữa. Có mối làm ăn này rồi đệ và đại ca chi phí sinh hoạt ở phủ, Trường An và cả lệ phí thi cử nữa đều đã có cách giải quyết rồi. Bác Trương, số trà này chỉ cần làm theo cách của cháu, kiểm soát nhiệt độ và độ ẩm vài ngày nữa là có thể đem ra chợ trà bán rồi. Được, bác sẽ đích thân trông coi lô hàng này. Đi ngang qua đừng nên bỏ lỡ trà kim hoa phục tuyệt phẩm Tây Vực Tiêu, thực giải ngấy cường thân kiện thể. Này người bán trà, không đúng. Sao trên bánh trà này toàn đốm vàng thế kia, thế này là mốc rồi còn gì mà còn dám mang ra bán à? Không biết thì đừng có nói bừa. Những đốm vàng này không phải mốc mà gọi là kim hoa, là cực phẩm trong các loại trà đấy. Cực phẩm sao? Trương đại tiểu thư mốc thì là mốc. Cô và tên đồ tể này cùng nhau lừa gạt mọi người là không đúng đâu nhé. Đúng đấy, đây rõ ràng là mốc loại trà thối lên men mốc mèo. Thế mà cũng dám đem bán. 20 lượng một cân. Mọi người mau đến xem này, có kẻ bán trà thối mốc mèo đây này. Trần Thời, ngươi bớt nói, bừa đi, đây hoàn toàn không phải mốc. Trương đại tiểu thư, những đốm vàng này không phải mốc thì là gì? Chẳng lẽ là vàng chắc? E là đoàn buôn nhà họ Trương các người làm ăn lụn bại rồi nên mới cấu kết với tên đồ tể này để ra đây lừa tiền chứ gì. Ngươi còn nói bừa nữa ta sẽ vả nát miệng ngươi. Sao nào, bán trà độc bị vạch trần nên định đánh người ngay giữa phố à? Hay là báo quan đi bắt hết lũ lừa đảo này lại? Đúng đấy, bán trà độc hại người.
Đây thật sự không phải chả mốc ngon lắm đấy. Văn Nhã, đừng vội. Để đệ nói cho. Còn nói gì nữa mà nói. Các vị hương thân phụ lão đây chính là con trai của gã đồ tể cùng con nhỏ giang hồ không? Cha không mẹ. Cấu kết với nhau để đi lừa đảo đấy, mọi người tuyệt đối đừng tin nhá. Vương Minh Viễn, ta còn đang định đến kỳ thi phủ mới, đối phó với ngươi. Không ngờ ngươi lại tự tìm đường chết thế này. Vậy thì ta sẽ khiến ngươi ngay cả cửa phòng thi cũng không bước vào nổi. Trần Thời, ngươi đường đường là lẫm sinh của phủ học, mà ngay cả Kim Hoa cũng không biết, mà cũng dám ở đây ăn nói hàm hồ sao? Thơm quá. Mùi vị này dường như đúng là không có mùi mốc. Thơm thì có ích gì? Đồ bị mốc chính là thuốc độc. Có phải thuốc độc hay không uống một ngụm là biết ngay. Ai muốn thử một chút? Ai mà dám uống thứ nước độc do tên đồ tể nhà ngươi nấu ra chứ? Vương Minh Viễn, hôm nay một bánh trà ngươi cũng chẳng bán nổi đâu. Để tôi nếm thử. Ông chủ Văn, đây là trà mốc độc hại đấy ngài. Tuyệt đối đừng đụng vào. Vương công tử, tại hạ có thể xin một bát trà uống không? Ông chủ Văn mời. Trà ngon. Quả nhiên là kim hoa được ghi chép trong cổ tịch, nước trà đậm đà, vào miệng mềm mượt, đúng là khiến người ta dư vị vô cùng. Sao có thể chứ? Đây rõ ràng là trà mốc mà. Chư vị lão phu là ông chủ của Văn Hiền, các cũng là hội trưởng của Hiệp hội Thương nhân Trà Phủ Trường An. Lão phu lấy danh dự ra đảm bảo, loại trà này tuyệt đối là cực phẩm, trong trà ngàn vàng khó cầu. Đến ông chủ Văn cũng bảo là trà ngon thì chắc chắn không sai được rồi. Tiểu huynh đệ cho tôi một bát nếm thử với. Ngon quá, tôi chưa từng được uống loại trà nào ngon như thế này. Trà này bán thế nào? 2 lượng bạc một bánh. Vương công tử, Văn Hiên các của tôi lấy 10 bánh. Ông chủ Văn thật sảng khoái. Còn nữa không? Tôi cũng muốn mua, để cho tôi một bánh. Xếp hàng nào. Xem ra vấn đề tiền nong đã được giải quyết triệt để rồi. Tiếp theo mình có thể toàn tâm toàn ý chuẩn bị cho kỳ thi phủ rồi. Cuối cùng cũng đến ngày thi phủ. Liệu có thể thực sự đứng vững ở thế giới này hay không, đều trông chờ vào hôm nay. Tam đệ, đồ dùng đi thi đã mang đủ chưa? Trong hộp cơm này là bánh nướng và thịt kho huynh, làm chắc là đủ cho để ăn trong suốt kỳ thi phủ. Để mang đủ rồi. Minh Viễn, mình đến tiễn cậu đây. Cậu có lòng quá. Mình cũng vừa định xuất phát. Minh Viễn, đây là rượu thuốc cha mình đi buôn từ phương Nam mang về. Trong trường thi đông người ngột ngạt, nếu cậu thấy không khỏe thì hãy bôi một ít lên thái dương đảm bảo sẽ tỉnh táo ngay. Cảm ơn cậu Văn Nhã. Cậu nhất định phải giành được thứ hạng thật cao để cho tên Trần Thời đó một vố đau điếng. Đúng thế Tam đệ, đại ca sẽ ở ngoài đợi để thi xong, chúng ta đi ăn thịt lớn. Vâng. Xuất phát thôi. Vương Minh Viễn, Ngươi vẫn chưa bỏ cuộc sao? Vẫn muốn thông qua kỳ thi phủ để đổi đời à? Ta nói cho ngươi biết ngươi không có cơ hội đâu. Trần Thời, ngươi lại định giở trò hèn hạ gì đây? Trò hèn hạ sao? Ha ha. Bản thiếu gia đường đường chính chính. Thôi bỏ đi. Chẳng buồn nói nhiều với lũ hạ đẳng như các ngươi. Dù sao thì cái loại con trai đồ tể như ngươi cứ tận hưởng kỳ thi phủ lần này đi nhé. Tên xấu xa này chắc chắn là lại đang ủ mưu gì rồi Minh Viễn. Cậu nhất định phải cẩn thận với hắn. Trong kỳ thi phủ, hắn chắc không dám dở. Trò gì quá lớn đâu. Chỉ là trong kỳ thi lần này, lều thi của mỗi người đều không giống nhau. Ta đoán Trần Thời sẽ nhúng tay vào việc này để phân cho ta một cái lều tồi tệ. Mở cổng trường thi, các thí sinh xếp hàng, khám xét để vào trường. Mở rõ đựng đồ ra. Cởi áo ngoài. Số 99 dãy đinh, vào đi. Quả nhiên, Trần Thời đã giở trò trong việc sắp xếp lều thi của mình. Không ngờ lại sắp xếp cho mình một cái lều rách nát lộng gió thế này. May mà hôm nay trời không mưa. Không phải chứ, sao nói mưa là mưa ngay được chứ? Tuyệt đối không được, để bài thi dính nước, nếu không sẽ sôi hỏng bỏng không. Ít nhất bây giờ sẽ không làm ướt bài thi nữa.
Cuối cùng cũng viết xong rồi. Khụ khụ. Đã đến giờ, ngừng bút, thu bài. Coi như ngươi may mắn, bài thi không bị ướt, cầm lấy giỏ đựng đồ thi, có thể ra ngoài rồi. Anh Đại Ngưu Minh Viễn ra rồi kìa. Hồ Vương Minh Viễn. Sao lại trông như Con chuột lột thế này. tránh ra. Cái vị của việc phòng thi số 99 giấy, Đinh bị dột cảm giác thế nào? Bài thi của ngươi e là đã sớm biến thành một đống mực nát rồi nhỉ? Ha ha Trần Thời. Quả nhiên là ngươi cứ đợi đấy, ta sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu, ta còn nói gì đâu. Là ngươi. Minh Viễn. Tam Lăng. Nóng quá. Anh Đại Ngưu Minh Viễn bị ốm rồi, mau đưa đến y quán. Tam Lăng. Đại phu, đại phu. Đại phu sao rồi? Nước mưa xối lên đầu, gió lạnh nhập tâm. Đứa trẻ này vốn dĩ thể trạng yếu, giờ hàn khí đã làm tắc nghẽn tâm mạch. Lão phu chỉ có thể châm cứu và dùng thuốc mạnh. Nó có thể vượt qua đêm nay hay không, đều phải dựa vào ý trời rồi. Đại phu, ông nhất định phải cứu tam đệ của tôi. Tráng sĩ, anh buông tay ra. Khụ khụ. Anh Đại Ngưu, anh bình tĩnh lại đi, mau buông tay để đại phu đi châm cứu. Minh Viễn chắc chắn sẽ không sao đâu. Hay, Vương lão gia, không xong rồi, Trường An phủ xảy ra chuyện rồi. là Tam Lang, nó xảy ra chuyện gì rồi? Vương công tử ở trường thi đã bị dầm mưa bão, giờ đang sốt cao, hôn mê bất tỉnh, đại phu nói. Gió lạnh nhập tâm, sống được hay không phải xem ý trời. Cái gì? Mẹ. Người nói cái gì? Tam đệ của con đi thi sao lại bị dầm mưa được? Nghe nói là đại thiếu gia nhà họ Trần Thời đã mua chuộc nha dịch sắp xếp cho Vương công tử, căn lều thi bị dột nên mới khiến Vương công tử đổ bệnh. Khốn kiếp. Dám hại tam đệ của ta. Ta phải giết chết bọn chúng. Con dâu cả, mau đi lấy hết toàn bộ tiền mặt và ngân phiếu trong nhà ra đây. Lão nhị chuẩn bị xe ngựa cả nhà chúng ta đi. Trường An phủ. Lão già, thiếu già, nghe ngóng được rồi. Tên Vương Minh Viễn đó đã được đưa vào Hồi Xuân Đường đại phu, nói hắn bị nhiễm phong hàn nhập tâm, e là không tỉnh lại được nữa. Ha ha. Tốt. Tốt quá rồi. Cho hai tên nha dịch làm việc đó, thêm 10 lượng bạc nữa, bảo chúng ngậm chặt miệng vào. Vâng thưa lão già. Vương Minh Viễn mà chết, con cuối cùng cũng trút được cơn giận này. Hơn nữa không còn tên chân lấm tay bùn này. Vị trí án thủ kỳ, thi phủ này chắc chắn nằm gọn trong tay con. Cho nên sau này con phải học cách giữ bình tĩnh. Người chiến thắng cuối cùng vẫn sẽ là chúng ta. Cha thật anh Minh nhi tử sau này nhất định sẽ chăm chỉ học hành. Bên ngoài có chuyện gì vậy? Trần Thời, mau cút ra đây cho ta. Gan các người lớn thật đấy, dám tự tiện xông vào Trần gia ta. Trần Thời, ngươi mua chuộc nha, dịch hại tam đệ ta. Hôm nay chúng ta nhất định phải báo thù cho tam đệ. Báo thù cho anh ba. Chỉ dựa vào các người sao? Lên hết cho ta đánh đuổi lũ chân lấm tay bùn này ra ngoài. Loạn rồi, loạn hết rồi, mau báo quản. Cô ta nhấc bổng cả sư tử đá lên kìa. Tam Lang mà có chuyện gì ta nhất định sẽ bắt Trần gia các ngươi đền mạng. Đừng giết tôi. Là cha tôi đưa bạc cho nha dịch, không phải tôi làm đâu. Ngươi đồ nghịch tử này.
Anh nhị ngưu mau dừng tay lại. Minh Viễn tỉnh rồi. Minh Viễn tỉnh rồi. Tam Lang. Anh ba tỉnh rồi. Đúng vậy, đại phu nói đệ ấy đã qua cơn nguy kịch. Mọi người mau theo tôi về y quán thăm đệ ấy đi. Đi thôi, đến y quán thăm Tam Lang. Tam Lang à? Con làm mẹ sợ chết khiếp rồi. Mẹ, con không sao đâu, chỉ là bị nhiễm phong hàn thôi, giờ đã hạ sốt rồi. Tỉnh lại là tốt rồi, tỉnh lại là tốt rồi. Đại nhi, nhị nhi mau đến dập đầu tạ ơn đại phu. Đứng dậy đi, lệnh lang vốn có nền tảng tốt, ý chí sinh tồn rất mạnh lão phu, chẳng qua chỉ làm tròn bổn phận mấy ngày, tới cần tĩnh dưỡng cho tốt chắc là sẽ ổn thôi. Tam Lang, lúc nãy bọn huynh đến Trần gia chỗ cửa chính nhà bọn chúng đều bị đá nát bét rồi, nếu không có muội Văn Nhã đến báo tin thanh đao của nhị ca đệ là đã chém lên cổ Trần Thời rồi. Nhị ca, huynh rút đao sao? Hắn mua chuộc nha dịch hại đệ huynh, không nuốt trôi cơn giận này. Tam ca, muội cũng đánh kẻ xấu nữa. Huynh không sao, mọi người đừng lo lắng nữa. Đối với loại người như Trần Thời, tự nhiên sẽ có quan phủ, xử lý cả nhà chúng ta ở bên nhau là tốt rồi. Báo hỷ đây. Báo hỷ, học tử Vương Minh Viễn của trấn Vĩnh Lạc đã đỗ đầu kỳ thi phủ Trường An. Giành được danh hiệu Phù Án Thủ. Con trai tôi là Phù Án Thủ. Tam Lang đỗ rồi. Tam ca giỏi quá. Vương Minh Viễn, chúc mừng. Đa tạ đại nhân. Đại nhân, học trò có một việc muốn tố cáo thiếu đông gia của tiệm gạo Trần gia. Trần Thời đã mua chuộc nha dịch trường thi chia, cho học trò phòng thi bị dột ý đồ, hãm hại tính mạng học trò, cản trở khoa cử. Xin đại nhân phân xử công minh. Việc này bản quan đã điều tra rõ, cha con Trần gia cũng đã cúi đầu nhận tội. Trần gia gian lận thi cử, Trần Thời hãm hại bạn đồng môn, tước bỏ tư cách, lẫm sinh phủ học cả đời không được tham gia thi cử. Tiệm gạo Trần gia bị niêm phong, Trần lão gia bị tống giam chờ xét xử. Vương Minh Viễn đi, mau. Giờ đây Trần gia đã sụp đổ, nhưng Phù Án Thủ mới chỉ là bắt đầu. Con đường khoa cử này, ta nhất định phải đi tới đỉnh cao nhất, trở thành người đánh cờ thực thụ.